Xem mở đầu hướng dẫn nha. Không thể tin được. Rồi tao nghĩ cứ bắt đầu thì nó sang hướng dẫn sau ấy. Tuyệt vời vậy, quá đẳng cấp vậy. Sau này tao sẽ chuyển sang nghề IT. Rồi vậy, dăm ba cái con file tao phải tải đi tải lại 3 lần mới được ạ. Hóa ra lỗi là một cái file rất là ngu, tại bộ diệt virus ngu. Do mày ngu. Bạn có thể hướng dẫn danh là cái đéo gì. Thoát ra kiểu đéo gì. À đây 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 đây, đây. Tại sao không chọn con nào xinh hơn hả? The fuck. Mà thôi, đằng nào mẹ chết rồi. Khi bạn chờ đợi tại một địa điểm, bạn có thể mở kho đồ của mình và cuộn sẵn trái và phải là mở kho đồ này. Nếu bạn nghĩ rằng bạn có thể sử dụng một mục. Nếu bạn nhìn thấy kính lúp, có nghĩa là mình có thể xem xét được. Nhấn nút điều tra để xem nó là gì. Tại một số địa điểm bạn có thể thấy một trong những dân làm mà bạn có thể phỏng vấn. Sau khi Gen tự giới thiệu, bạn sẽ có cơ hội hỏi họ về bất kỳ mục nào trong kho đồ của bạn. Chính ra khi họ trả lời thanh bên dưới hàng tồn kho. Sao lại hàng tồn kho? Hiển thị một bản tóm tắt các câu trả lời của họ. À, vậy là nó được ghi lại à? Tức là hay hơn Phượng ở chỗ này này. Bây giờ bạn bắt đầu tìm kiếm mâu thuẫn. Đây phải là từ cùng một người được phỏng vấn nhưng sẽ luôn từ hai mục khác nhau. What? Khi bạn chọn một câu trả lời, nó sẽ được chép vào hộp mâu thuẫn ở bên phải. Ghép nối hai câu trả lời trái ngược nhau và khi chúng chuyển sang màu xanh lá cây. Điều này sẽ dẫn đến thông tin mới và thường là một chương mới. Wow! Các chương mới sẽ giới thiệu những cảnh mới và thường mở ra những địa điểm mới để khám phá. Wow! Nếu bạn gặp khó khăn, trước khi tiến hãy đảm bảo rằng bạn đã hỏi mọi người về tất cả các mục trong kho đồ của bạn. Tất cả luôn. Hồi bữa Đấy là cách mà tao chơi Phượng đấy. Vậy. Sau đó thực hiện cuộc gọi ở ngõ Tây. Ở đây có bốt điện thoại à? Gen sẽ nói chuyện với cảnh sát trưởng và bạn sẽ có manh mối. À, đây là gợi ý à? Bạn cũng có thể thử lời khuyên từ menu chính. Nhưng điều này sẽ cho bạn biết phải làm gì tiếp theo và khi nào nên gọi cho cảnh sát trưởng. Nếu bạn thực sự bị mắc kẹt, hãy thử ăn gian. What? Ăn gian? Điều này sẽ cung cấp cho bạn một manh mối lớn, nhưng nó sẽ được thêm một số lần gian lận của bạn. Tao sẽ không dùng dù chỉ một cái nhá. Tao không dùng một cái nào luôn. Ăn gian nói chuyện chói. hãy nhớ mồm nhé tao nhé. Nhớ mồm tao luôn. Này, tao đã ghi con lại rồi. Đây, để thế để bật ghi âm lên để tao nói lại này. Bật chưa? Còn đây tao gửi lên mét ấy. Bao giờ mày ra lận tao phát lại. Được. Mày bật lên đi để tao nói nào. Sẵn sàng chưa? Mày ghi luôn đi. Tao đã record rồi để cho tất cả mọi người trên YouTube biết là tao không ăn gian. Đấy. Tao đã record lại rồi. Hiểu nhá. Anh em YouTube nghe hết cả chưa? Nhá. Là sao thế, thoát ra kiểu gì? Bấm R à? À, bấm R. Nhưng mà để tao thiết lập điều khiển đã. Lời khuyên là bây giờ mình tên đến Eden Lord. Đã làm cái gì đâu mà lời khuyên tức tốc. Nhưng mà bây giờ tao không biết thoát ra kiểu gì. Thoát ra kiểu gì bây giờ? À, tao vừa bấm nút move với tên sang phải là được. My name is Jenks, Tên tôi là Detective Zen, Inspector cảnh sát thám Frederick tử Jenks, and I've been Frederick assigned Zen. to a last-minute Và tôi đã được chỉ investigation vào into the một điều tra death vào phút cuối về of cái chết Kate của Kate. Vine.
Viên, PhD student, một sinh found viên tiến drowned sĩ at được tìm midnight thấy bị last chết Friday đuối in a vào nửa lake đêm từ in sau the tuần trước woods trong on núi the dân ở outskirts of khu the tiny rừng ở village ngoại ô of ngôi làng nhỏ Edenton. Edenton. I have until first Tôi thing tomorrow điều morning tra cho to đến sáng decide sớm whether ngày her death mai was để a quyết định simple xem cái chết của accident cô ấy có phải là or một tai whether nạn đơn giản this was hoặc liệu đây có phải là murder. một vụ giết người. Kate Vine appeared to the Kate world to Vine be a xuất hiện với bright, thế giới là một sinh viên confident, vui vẻ tự tin trong fun-loving sáng với mọi thứ PhD để sống. student with Kinh nhỉ? everything to live for. However, a history of Tuy nhiên, depression tiền and sử alcoholism trầm cảm revealed in her và medical nghiện rượu records đã được tiết lộ. suggests that in reality, she had become adept at hiding behind Cô a đã trở mask. nên lão luyện trong A việc che lab giấu đằng report sau trên mặt nạ. indicating a high Một báo level cáo of trong phòng thí nghiệm alcohol cho in thấy her nồng độ cồn blood, trong máu cao cùng along với with giờ the chết late muộn hour of her death What? and a lack of witnesses, makes a và thiếu strong nhân chứng, case that làm this cho was suicide. trường hợp mạnh mẽ rằng The đây là tự sát. verdict overlooked some curious Bản án đã details. bỏ qua một Why số was chi her tiết driving license found on the opposite side of the lake in which she đối diện drowned? của hồ mà Also, cô bị chết there đuối. were traces of Ngoài ra morphine còn có in dấu vết Kate's của system. morphine. Where did she get it? Kate was known to be a free spirit with a nihilistic love of danger, Nghiện which rồi. may in part have something là to cái do with a chắc business rồi. course called Atlas, which Kate had joined Atlas. and which she had been Đa cấp. attending on the night of her death. Based in a large stately Sao home nghe on the giống như kiểu outskirts đa of the cấp nhỉ? village, the exclusive Atlas is run by father and son team, Paul and Ryan Rand. Both were interviewed following Kate's death, but neither claimed to have seen Kate after the meeting, and both were understandably eager to distance themselves and Atlas from the tragedy. This isn't the first time that Atlas has been investigated. Atlas and their questionable methods, which many have suggested border on mind control. Ryan Kiểm is soát married tâm to trí. Rebecca, landlady of Edenton's village pub, the George and Dragon. As yet, she hasn't been interviewed, though it's likely Kate visited the pub on more than one occasion. Thì bây giờ mình sẽ phỏng One vấn. of Kate's friends was Emma Bowman, who lives at Eden Lodge on the road leading out of Edenton Village. Bình thường. Emma was also doing a PhD at the same university, but didn't attend Atlas. Interviewed after Kate's death, Emma seemed shocked and upset, insisting she hadn't seen Kate that night. However, it turned out her boyfriend had. Simon Thompson met Emma at university. After completing his degree around 18 months ago, he went to work at a shop in the neighbouring village. He started at the Atlas course a few months ago. Ai à, cũng Simon có liên quan đến insisted Atlas à? that he didn't see À. Kate after the meeting, but the sergeant Bố mày bắt mày luôn. interviewing him noted he seemed oddly unmoved by her death, which makes him the first person I want to see tonight. It's time for some answers. Bố mày bắt mày luôn. Nếu hiểu sao vậy, bạn trai có cơ bạn. Bố lao bố lêu. Thế thông tin cơ bản là cái gì đây? Nạn nhân Kate Vine là một tiến sĩ cơ. Được tìm thấy bị chết đuối vào nửa đêm từ 6 tuần trước trong một hồ nước trong khu rừng ở ngoại ô của ngôi làng nhỏ Edenton. Báo cáo phòng thí nghiệm chỉ ra nồng độ cồn cao trong máu tại thời điểm chết, cùng với dấu vết của morphine, rượu phù hợp với hồ sơ y tế của cô, trong đó tiết lộ một lịch sử trầm cảm và nghiện rượu. Tuy nhiên nguồn gốc của morphine vẫn là một bí ẩn. Atlas. Kate đã tham gia một khóa học kinh doanh gây tranh cãi. Ui dồi ôi, nói thẳng là nói chung từ giờ ta sẽ nói là đa cấp nhá. Từ tham gia một khóa học đa cấp tên là Atlas, có trụ sở tại một ngôi nhà lớn trang nghiêm ngay bên ngoài ngôi làng. Kate đã tham dự khóa học vào đêm cô qua đời. Atlas được điều hành bởi đội ngũ cha và con trai. Tức đây là kiểu tập đoàn là hai thành viên, Paul và Ryan gì đấy, Ren. Cả hai đều đã được phỏng vấn, nhưng mà cả hai đều tuyên bố là đã nhìn thấy Kate sau cuộc gặp gỡ, và cả hai đều rất háo hức để tránh xa bản thân và Atlas khỏi thảm kịch. What? Cái câu này thì tao không hiểu lắm. Tránh xa bản thân là như nào? Tại sao mình lại phải tránh xa mình? Rồi thảm kịch là thảm kịch gì? À, thảm kịch là tức là con này chết ấy à? Tức là nó không muốn để bản thân mình và cái Atlas này dây vào cái vụ giết người này. Nhìn là biết vụ giết người của game đéo là sẽ thế. Lúc nào cũng kiểu vỏ bọc là tự tử, xong lúc sau là giết người. Michio thì cũng thế thôi. Tin đó được lưu hành trong nhiều năm xung quanh Atlas và phương pháp đáng ngờ của họ. Cái đó thì mà kiểm soát tâm trí. Bắt đầu đi Đâu xem người thật đóng nào. Bây giờ chúng ta đến quán pub của Rebecca. Ui, đây là cảnh thật đấy à? Tức là ở nước Anh có một cái ngôi làng trông như thế này à? Trung tâm làng.
Nước Anh thiếu đéo gì quán rượu. Không, nhưng mà kiểu Đấy, cái kiến trúc nó rất là đẹp luôn ý. Có gì đâu mà chưa bao giờ nhìn đến bao giờ. Chưa. Thật ra thì tao có xem trên Mr Bean rồi thì nó cũng trông như thế này thật, nhưng mà kiểu nó vẫn đẹp mà đúng không? Nó vẫn. Bây đi trước đến quán rượu nhá, là bấm mũi tên lên đúng không? Chào mừng tới làng Edenton. Sử dụng nút di chuyển hoặc bộ điều khiển để di chuyển xung quanh làng nếu bạn thấy kính lúp. Thử dùng nút điều tra để xem gen điều tra. Nút điều tra là nút gì nhưng ta lại quên bố. Sử dụng nút vào kho đồ là Enter để xem vật đã nhặt được nơi mà chứa cả đồ vật lý và thông tin và gen đã thu thập. Nếu bạn ở nơi mà bạn nghĩ có thể có đồ vật lý, hãy thử nút sử dụng. Định đi đâu ấy? Ta đang thử nút rồi. Đi thẳng đến quán rượu. Có tiếp. Có tiếp. Đập bao giờ nó nghe rồi. Phải gõ 3 lần mới được đúng không? Chả biết. Chắc không có ai ở nhà. Thì cũng phải cho tao một cái giải thích chứ, hoặc ít nhất là kiểu nghe được cái kiểu gọi là suy nghĩ của nhân vật đại loại thế. Ai biết. Đây là ngã ba đường Bắc. Ui có gió luôn kìa. Ui chân thực vãi. Để yên để tao xem là cái clip này có bị lặp lại không. Thực vãi. Lộn cái đó. Để tao quan sát cái lá cờ này xem là nó có bị lặp lại không. À có. Đi thẳng theo ngõ đông à? Đây, bây giờ mình đang cần phải làm cái gì đấy liên quan đến Eden Lodge này đúng không? Thì bây giờ đi vào. Kính núp kìa, bấm kính núp. Kính lúp là sao? Điều tra đi đấy. Bấm nút A. A không phải. Nó thế nào? ASD gì đấy, gì có từng đấy nút thôi mà. Bấm nút S. Xẹp xịn Very quá. trusting, leaving a bike unlocked. Rất tin tưởng để một chiếc xe đạp được mở khóa. Có thể là một cái gì đó hữu ích trong hộp đó. Homebrew equipment. Ông xem mấy cái vỏ chai giống thì làm được This cái might đéo come gì. in handy. Cái này có Tấn thể nút giúp ích rồi. này. This might come in handy. Ôi lấy lô luôn kìa. Ai cho mày ăn trộm đồ của người ta thế? The fuck? How? Đây là map. Bấm Có S. cửa. Tại sao mày lại lấy cái tua vít nhà người ta? How? Is it Simon? Yeah. Detective Inspector Jenks. I'm investigating an incident in the village. Could I come in and ask you a few questions, please? Hệ diễn không hề giải chân. Thank you. Diễn không hề giải chân. Ngó nghiêng. We can just go through here if you want. Emma's working in the front room. Hi. This is Inspector James. Jenks. What's all this James. There was a Tất cả death những cái in the này village. Kate cái chết trong Vine, làng, I Kate believe you Vine. both knew her. Cả hai đều biết. Do you need to speak to both of us? I'll just speak to Simon first, if that's okay. Just come through. Tức là bạn trai của cái con bạn của Kate Vine đúng không? okay in here? Ở đây cô nào? Fine, yeah. Sẽ ổn. Do you want anything? Water? No, I won't be long. Okay. Cái gì đấy? Xe đạp đã mở khóa. Hỏi đi. Tua vít hộp đựng chai cũ. Danh chưa hỏi Simon về điều này, chọn để hỏi cái mà ông ấy biết. Enter để hỏi và thêm vào hộp. Cuộc phỏng vấn đầu tiên, hãy lấy một vật mà bạn muốn hỏi, sau đó nhấn nút chọn để xem danh hỏi về nó. Khi bạn đã nghe câu trả lời, bạn sẽ thấy bản tóm tắt những cái được nói trong cái hộp ở dưới. Wow. Chọn bất kỳ vật nào bạn đã hỏi để đưa ra bản tóm tắt các câu trả lời. Bây giờ hãy chọn bất kỳ câu trả lời để thêm vào hộp mâu thuẫn bên phải. Bạn có thể thêm 2 câu trả lời cùng một lúc. Ngay bây giờ bạn có thể bắt đầu tìm kiếm các mâu thuẫn. Tìm ra 2 câu trả lời mâu thuẫn và thêm nó vào hộp mâu thuẫn. Nếu nó chuyển xanh, ngồi tại chỗ và xem danh phỏng vấn với người được nói.
Wow. Bây giờ hỏi cái này trước đúng không? Bây giờ ta bật enter. Đấy. When was the last time you saw Kate Vine? Đâu cái chuyện ở chỗ khác thì Last Friday's meeting, I think. Did Là you sao? see her di after trượt the đi, meeting? mày di trượt sang bên trái. How long have you known Kate? Đấy, kéo sang trái hết cơ. That would be when we started Atlas. Ở dưới 3 months ago. sao tao vẫn nhìn thấy Did trượt you được tân. socialise outside Atlas? Chưa hiểu. Đấy, kéo sang phải hết cơ, Describe sao nó biến her. mất khỏi màn hình. What sort of person was Đấy, she? được rồi. Well, she's Chà, talented. cô ấy thật tài năng. She was Cô ấy tràn đầy sức sống. full of life, you know? Full of Sharp, life. quite sharp. Would you say she had any emotional problems? Her mood, Trời ơi, ta đang xem her phim mood à. could change. And, well, there was the drinking problem. When did you become aware of that? Well, she would come drunk to meetings sometimes. She would reek of the stuff. I mean, everyone knew, but nobody really said anything. So, tell me a bit about Atlas. Oh, it's just a business management Đây là một chương trình training đào tạo program đa for cấp cho sinh postgrads. viên sau tốt And nghiệp. you started this after you left college. Yeah. And it's on every Friday? Yeah, well, my group isn't doing it this Friday, but one of the groups is. Okay, thanks. Lần cuối gặp Kết tại cuộc họp Atlas vào thứ 6 tuần trước. Thi thể của con này được phát hiện vào sáng sớm thứ 7 đấy, tức là kiểu con này buổi tối trước đấy đã đi Atlas đúng không? Ừ, Xong rồi lái xe về. chưa biết được. Chỉ biết Kết 3 tháng. Không giao tiếp với Kết ngoài Atlas. Kết thường có vẻ say xỉn ở Atlas. Thôi được rồi, tao chưa thấy mâu thuẫn gì nên tao sẽ hỏi tiếp. Bằng lái xe của Kết đúng không? Did you know whether Kate had lost this or not? No. No, I don't Oh. think so. Never seen it before. Trước giờ thì nhớ trước đây không biết gì hết. Rồi. Với một đoạn băng dính. À, tức là đáng lẽ là nếu như mà chết thì giấy phép lái xe phải được tìm thấy trên người đúng không? Nhưng mà nó được tìm thấy ở gần bờ, ở bờ hồ. Kiểu nó đã bị lấy ra đúng không? Một chiếc xe đạp không khóa. Hỏi thử xem nào. Enter. Đấy. Whose was the bike outside? Oh, that's my cousin's. He lent me it. I need to buy a new lock for it, though. So it's your bike at the moment. Yeah. There's no bus service to speak of around here, so it's really the only way to get around. Cách duy nhất à? À mà con này bị chết khi đang lái xe đúng không? Lái ô tô đúng không? Ai biết. Bởi con này là lái xe lao xuống cái hồ mà. Thì mọi thế người này. nghĩ là nó là chết đuối. Mày không đọc cái giới thiệu đấy à? Nó chết đuối dưới hồ, nó có bảo nó lao xe xuống hồ được. What the fuck? Mày tự tưởng Có, tượng ra mày được bị không? ngáo à? Nó bảo lao xe hồ xong lúc đầu pháp y bảo là có chết đuối ấy, nhưng sau khi xét nghiệm ấy thì thấy là có morphine với cả rượu nồng độ cồn trong khi lái xe ấy. Mày để ý à? Mẹ nó chỉ nói là chết đuối dưới hồ thôi. Sau lúc sau xét nghiệm mới thấy là có một lượng rượu lực cồn trong máu với morphine. Ừ, thế nó Khi còn mà nói lái chỗ nào xe nó. ấy. Ừ, thì nó còn nói chỗ nào là lái xe xuống hồ không? Có, nghe đầu tiên mà. Không. Thằng Khôi mày có thấy không? Không. Rồi, cứ để đấy. Nó không đáng để hỏi Simon về cái bạn vít. Tại sao? Tao vẫn muốn hỏi chứ. À tại đây là tại vì bọn họ không quay về cái cảnh này rồi. Trời đất. Hộp nhiều cái chai. I noticed a lot of bottles outside. Are they yours? Yeah, I'm at homeroom. For yourself? Well, no, I give it out to my friends and stuff. I tried selling it at first, but I didn't have any takers, except for James over at Farmhouse. I used to trade it to him for herbs and stuff. Do you see James a lot? Ít mày rất No, dặn not dày. really. Bạn thằng Tân có bạn Tao lại làm sao nữa? là kéo chuột đi, đừng động vào chuột nữa Tân. Tao có động vào chuột đâu, what the fuck. Sẽ đê để nó lại câu trả lời á. I noticed a lot of bottles outside. Are they yours? Yeah, I'm at homeroom. For yourself? Well, no, I give it out to my friends and stuff.
I tried selling it at first, but I didn't have any takers, except for James over at Farmhouse. I used to trade it to him for herbs and stuff. Do you see James a lot? No, not really. Dây mà nói. The Simon giải thích rằng anh ấy làm đồ uống. Cảm giác là cái phông chữ rất là... Mấy cái chữ ớ, chữ EO nó là một phông chữ khác luôn rồi. Tại sao không chọn phông thăm Roman cho dễ? Hoặc phông gì đấy. Thế làm nào? Hết rồi à? Tao không còn làm giường nữa à? Thì dùng mâu thuẫn đi. Làm đồ uống của riêng mình. Đã thử bán nó nhưng chỉ bán cho James, không gặp James rất thường xuyên. Làm ơn mày có thể dịch lại. Đéo thằng người Việt nào mà nói chuyện như thế này cả. À vì có mỗi người Anh nói thế. Nhưng con này là thằng này là làm đồ uống gì? Bây giờ tao thử cho vào hộp mâu thuẫn thì làm thế nào? Enter à? Enter thêm phát nữa. Sao? Không xanh trên đầu là sai thế đấy. Phải xanh à? Hơi lag thật đấy nhá. Cái lúc mà chuyển giữa các cái bằng chứng với nhau này sẽ bị lag đấy. Vãi lì. Đó hơi lát thôi. Game này tối thiểu là 4GB tân nổ. Tao 8GB cơ mà. Mày còn bật vừa livestream lại vừa record. Vừa stream trên Discord. Thôi được rồi. Để không biết gì về giấy phép. Nói chung là cái thằng này thì nó không biết gì về kết nhiều không kết. Nó chỉ là kiểu bạn của bạn gái thằng này thôi. Và cũng chỉ gọi là gặp con này ở Atlas. Không giao tiếp về kết bên ngoài Atlas. Thế là thế quái nào nhỉ? Xe đạp thuộc về anh họ của Simon. Xe đạp là cách duy nhất Simon có thể đi làm. Tại sao không thể hỏi thêm là đi làm ở đâu, là làm cái gì? Tại sao hả? Mình là cảnh sát mà, mình phải biết chứ. Rồi thằng James là thằng đéo nào? James là kiểu gọi là bán đồ. Thôi được rồi. Bây giờ đi phỏng Thank vấn you. Emma. Probably be back later. Tao sẽ quay trở lại It's sau. only a few questions. Yeah. Làng. Vậy là mâu thuẫn xuất hiện ở đây à? Bây giờ hỏi một đằng, người này trả lời một kiểu, người kia trả lời một khác. When was the last time you saw Kate Vine? It was last Thursday in the college library. I saw her and we chatted for a bit. Chat She for seemed me. her usual self. What was her usual self? Oh, just Kate being Kate. You know, a bit wild. Wild? What way wild? Oh, she just used to question everything, you know. Have arguments with the lecturers, things like that. What else? Kate had a drink problem. How noticeable was that? Well, it wasn't at first, but as the year went on, she'd be drunk in the afternoon. But I think she cut down, you know, towards the end of college and when she started her PhD. Lần cuối nhìn thấy Kate trong thư viện vào thứ 5, Kate xuất hiện như thường lệ. Kate đã cãi nhau ở trường đại học. Cái vấn đề say xỉn. Không gặp Kate thường xuyên. Kate xuất hiện như thường lệ nhưng lại không gặp Kate thường xuyên. Bố mày cho vào luôn. Đã như thường lệ rồi lại còn không thường xuyên. Bố tiên sư mày. Từ gì tần. Bây giờ như thường lệ đúng không? Sao lại còn không gặp thường xuyên? Thế là thế đéo nào?
Mày ngu. Phải gặp thường xuyên thì mới biết là nó đến như thường lệ chứ. Ừ. Sẽ kết đã cãi nhau. Nhớ mồm ấy Tân nhá, không được dùng ấy đâu nhá. Để làm sao tao thấy cái dịch này có hơi vấn đề. Ví dụ nhé, nó nói là tranh luận với các giảng viên thôi chẳng hạn. Thì Nói tại chung sao lại là dịch cãi nhau? dịch cái không hay, nó hơi sát nghĩa quá. Không hẳn sát nghĩa đâu, cái từ cãi nhau nó sai mẹ nghĩa ở. Tranh Chả luận biết. chứ đéo phải cãi nhau. Biết đâu cãi nhau thật. Nó phải ghi là kết đã tranh luận ở trường đại học, thế là được rồi. Đừng cãi nhau bố tiên sư mày. Thôi được rồi, tao sẽ hỏi cái khác. Hỏi về bằng lái xe xem nào. Did you know whether Kate had lost this or not? I don't know, but I don't think so. Okay. Whose is the bike outside? Oh, it's Simon's cousin's. He uses it to get to work. You know the lock's broken. Oh, I know, I keep telling him to fix it. Chả có mâu thuẫn gì. Không mâu thuẫn, vẫn đúng đúng không? Nó không đáng để hỏi Emma cái vặn vít. The fuck, mày đã ăn trộm cái vặn vít của nhà người ta nhá, what the fuck? Mày bố mày chưa bắt mày thôi. What's the stack of bottles outside? Oh, that's all Simon's stuff. You better ask him. I don't know. Không biết à? Have you ever tried Simon's homebrew? Me? No. I don't like beer. I only drink wine. I can't stand spirits either. Chỉ uống rượu nhưng lại ghét rượu mạnh. Để còn không thích bia. Bô tiên sự. Tức là thanh niên này gọi là kiểu nấu rượu à? Không phải nấu rượu nhưng mà kiểu đồ uống của nó toàn về rượu. Mà cái con này lại thường hay say rượu. Chẳng phải là mua rượu, thằng này là rất là đúng. Không, đéo liên quan đâu, tao đùa đấy. Đéo liên quan. Nói chung là chẳng có mâu thuẫn gì cả. Thôi được rồi. Thì trong một đứa rồi chứ không phải hai đứa khác nhau đâu. Đúng rồi, vậy vì nếu như tao thoát ra... Không, chưa chắc đâu, bây giờ nếu như tao sang thằng kia thì cái câu này nó vẫn sẽ ở trong này. Ông Thế á, để tao thử. That's all for the moment. Thank you. Nhỉ. Kết định. Thế thì mày bắt buộc phải tìm mâu thuẫn à? Nếu bây giờ mày không tìm được mâu thuẫn thì tìm đi. trời ơi. Tân chuẩn bị dùng gợi ý rồi. Phải gợi ý rồi. Ôi, mày còn chưa Không, thử thật cái ra gì ấy. gợi ý nó khác với gian lận mà, đúng không? Tao chỉ bảo là tao sẽ không gian lận. Thôi im đi thật. Có tất cả mọi người trên YouTube làm chứng, tao đã bảo là tao không gian lận rồi. Tao chỉ gợi ý thôi. Cần một gợi ý nho nhỏ. Còn cái Đây gian lận chả kia gợi là ý. kiểu gọi là một manh mối lớn mà. Ở đây còn chả gợi ý. Thì vào lời khuyên mà xem là được rồi. Có thể hướng dẫn mày đi đâu rồi. Thì bây giờ lời khuyên nó bảo là mình thẩm vấn hai cái thằng này. Tao vừa đọc lời khuyên xong. Đến cái chỗ này, hỏi với hai người này. Thằng thám tử nó cũng bảo là nó cũng muốn gặp thằng này đầu tiên khi mà đến làng nữa. Đấy, gặp rồi đấy. Nói cái đéo gì đâu. Bọn này giấu kỹ lắm. Nói chung là mình không, hoặc là mình phải kiểu gọi là hỏi đúng. Chứ bọn này nó chuẩn bị tinh thần hết rồi. Mẹ giấu kỹ, bố mẹ chú giấu kỹ lắm. Bây giờ nếu mình là anh Phượng thì mình sẽ làm thế nào nhỉ? Tức là mình phải chỉnh ra ở một cái câu mà nó mâu thuẫn đúng không? Để mày tìm mâu thuẫn thôi. Mày ghép được hai cái mâu thuẫn với nhau rồi. Nếu mà ghép lại hai cái mâu thuẫn với nhau à thì giống cái cơ...
Giống cái game gì mà vụ giết người ở khách sạn đấy, At Dead of Night ở cái game đấy cũng chân thực phết, cũng ghép hai cái mâu thuẫn lại với nhau rồi. Ông không cần biết, hãy tìm mâu thuẫn đi. Tao không biết mâu thuẫn gì hết. Giờ mới nhớ, nếu như mà kết mà thường có vẻ say xỉn ở Atlas chẳng hạn. Thì nếu như mà say thì làm sao mà lái xe được mà nhỉ? Thứ 6 tuần trước à? Rất cái gì, Tân nó cứ đần đần. Con bạn nó thì bảo là gặp vào 5 tháng trước đúng không? Thằng này thì gặp con này vào thứ 6. Tức là ngày thứ 5 rồi đến trường. Xong rồi ngày thứ 6 đến đa cấp. Khó nha. Bro, what? Thử nghe lại câu này, đáp lại câu hỏi cái này. Xem dêm mà thằng nào. I noticed a lot of bottles outside. Are they yours? Yeah, I make homebrew. For yourself? Well, no, I give it out to my friends and stuff. I tried selling it at first, but I didn't have any takers, except for James over at Farmhouse. I used to trade it to him for herbs and stuff. Do you see James a lot? No, not really. Nói chung là thằng này kiểu gọi là một nông dân đi, làm ở trang trại đúng không? Cũng chẳng có gì cả. Nói chung là ít quá, mình phải kiểu gọi là tra được cái mâu thuẫn, sau đấy là kiểu mở được thêm một lời khai mới thì mới tra hỏi được tiếp. Khó quá. Có mâu thuẫn gì thoát thôi. Thử thoát xem. Be back later on if that's okay. Best to knock on the window for Emma. Simon always answers the front door. Sao như này? Biết. Có một cái lựa chọn nữa này. A few more questions if you don't mind. Nếu thế thì đóng cái đoạn này nó nhanh không mà nói 3 cái lời là xong một cảnh phim và một cảnh quay rồi. Mới là phần đầu. Xong rồi mất thêm mấy giây để quay mấy cái cảnh, ví dụ như cảnh bước vào nhà hoặc cảnh gõ cửa sổ các thứ. Chắc cũng tầm vài tháng là xong. Rồi đi. Bây giờ nhá, nếu mà đã say xỉn rồi thì cãi nhau làm cái quái gì? Không. Mà không tìm thấy mâu thuẫn thì thôi, đi tiếp đi. Không. Okay, that's it for now. Thank you. Đấy, giờ xem hướng dẫn đi, lời khuyên này mà. Thôi, đéo. Không. Bây giờ mày đi đâu? Tao nghĩ bây giờ chỉ sang cái trang trại để hỏi thằng kia thôi. Đấy, thì bây giờ tao đang đi vào rừng đấy, chắc chắn là trang trại nó nằm ở đâu đấy. Bây giờ tao phải check map kìa. Tắt phụ đề rồi, bật phụ đề lên Tân. Bây giờ tao đi đến chỗ hiện trường vụ án đã. Kia rồi, Woodland kia kìa, Woodland khả năng chính là trang trại đấy đấy. Looks like a piece of jewelry there, stuck between the boards. Well and truly wedged in. Tua vít đâu? Nhanh.
kia. Dùng đi. Nhưng Mở hòm dùng đồ kiểu ra, gì? mở hòm À, đồ à, ra. à, à. S. Hay quá. Trời ơi, 10 điểm luôn. Interesting. I thought forensics had checked the whole area. Obviously not very well. Sẽ có quyển sách là sao? Lưu được hòm đồ cái nữa. Một mặt dây chuyền bị hỏng. A là sao? Bây giờ tao qua nhà kia tao hỏi về con chim này nhá. Rồi. Không biết đâu, bây giờ nó bảo không biết thì phải làm gì? Thì cứ hỏi cái đã. Khi mà bảo mình bị tắc, thế là mình phải đảm bảo rằng là mình đã hỏi mọi người hết tất cả mọi thứ rồi. Mày đã tắt đầu, mày còn bao nhiêu đường đi? Chào gì? Atlas kìa. Thôi từ từ đã, mình bây giờ chưa có việc gì ở đây, để sau. Tao muốn vào khu Atlas đã. Vào tòa nhà Atlas à? Wow. Have to come back later, I think. Khóa bằng xích. Mày Đéo nhổ. nó không khoái, Tân mất nửa tiếng ở trong đấy. Hết cứu. Ui, quả rừng mẹ trông như tao loạn con mẹ rồi. Nó là nhiều hướng phết. Mới đi mà nhìn từ hướng khác nhau. Lúc đi nó khác, lúc về cũng khác nhá. Hướng gì rồi? Thế bây giờ Đối vào rừng kìa. Mày ra cầu ấm. tao nhầm. Vào rừng ấy, à đâu lối vào ấy. Ra lối vào ấy. Ơ, Chó đần. khó quá. Kịch này. Gì đấy? Không biết, từ từ. Đất độ đã bị. Ngõ rừng, à cuối đường ấy, cuối đường mày chưa đi đâu. Quay trở lại khu rừng đi. Dọc theo con đường bên phải. Chó cái đéo gì. Chẳng phải thế này nhanh hơn à? Không, không nhanh hơn. Tao tưởng là kiểu mình sẽ tele để đến chỗ đấy. A few more questions, if you don't mind. Ever seen this? Looks like, Tân cứ đi xung quanh thị trấn tìm được cái gì lại về hỏi từng đứa một. it's my old necklace. I gave this to Kate. So Kate might have been wearing it last Friday. Yeah, well, perhaps, but I can't see why. She was always buying new things, you know, lots of jewelry, stuff like that. It's meant to be a bird in cage, but the cage's fallen off. I'll show you. Where did you buy it? I didn't. Some wanted present. Secret admirer. Not so secret. I see. That's how it should have looked. It's called a freedom necklace. Do you mind if I keep this? No, not at all. Đâu, cho xem nào. So the necklace did belong to Kate. Interesting. I'm starting to wish I'd brought a spare evidence bag. Quay lại mà. Sang chỗ con chim ấy xem con kia nói gì. Thì vòng cổ là của Emma, nhưng cô ấy đã tặng cho Kate rồi. Thì nó cũng không chắc là Kate đã đeo nó hôm xảy ra mai hay không, bởi vì là Kate nó kiểu có thói quen mua rất nhiều đồ trang sức mới. Nhưng vòng cổ là món quà không mong muốn là như nào? À, tức là cái vòng cổ nó bị hỏng. Không muốn có nhưng mà nó lại có. Tức là nó không mong muốn là nó bị hỏng ấy, hiểu không?
Không có. Các bạn để tiếp đi, tìm ra được cái gì đâu. Thank you. Probably be back later. You know what this is? Yeah. Yeah, I think Emma had one like it. Actually, you know what? Kate had one. I remember because I asked her about it one night when we were all out drinking in college. I was probably pretty drunk. That's what college is all about. Hả? Sửa đi tân mâu thuẫn đấy. Tony à? Đâu đâu mâu thuẫn ở đâu? Ui, Mâu thuẫn ở đâu? Tao có biết gì đâu. non quá thật đã. Với cả nó chỉ bảo mâu thuẫn ở trong cùng một người thôi mà. Ừ, thằng đấy. Suy nghĩ tân. Thank you. Probably be back later. What the fuck? Cái đi. Là sao? Mâu thuẫn ở đâu? That's all for the moment. Thank you. Thank you. That all for a moment. Thank you. Nghĩ rằng Emma có một chiếc vòng cổ tương tự. Xong Kate đã đeo vòng cổ ở trường đại học. Bố mày hỏi mày luôn cho nó nhanh. Tại cái ấy. Kìa tại sao? Tại sao? Gì thì tân. À, sai rồi, tao biết là sai rồi. Tao hiểu rồi, trời ơi. I'm sorry. Đây rồi, đây. Chết con mẹ mày thằng ngu. Bắt được mày rồi nhá. Trời. Xanh lên. Tại sao Bọn mày cũng nghĩ về cái này đúng không? Tao đảm bảo. Ừ. Thì để ngược lại mà. Ngược lại à? Này thì trường đại học của chúng tôi à? Thế mà vẫn ok được à? Thế mà nó không xanh. Tại sao Game rác thôi. Sao thế được nhỉ? Chả biết. Đấy, tao đảm bảo chúng mày cũng nghĩ thế mà. Để xem nhá, từ từ. Chỉ biết kết 3 tháng à? Nếu thế thì mình có thể hỏi là cái vòng cổ này tặng kết lâu chưa chẳng hạn, thì mình sẽ ok ngay. Để chỉ biết kết 3 tháng. Cứ thử ok xem nào. Nghĩa là đại học nó không nói chuyện nhưng mà nó vẫn thấy. À, kiểu lúc đi uống rượu với nhau ấy. Chỉ có thể là như vậy. Rất là ngu. Oh yes! Oh yes! So how did you know Kate was wearing a freedom necklace 18 months ago? At college? Well, I knew Kate at college, but I didn't get to know her till we started at Atlas. Right, so you didn't socialize with her at college? No. And you didn't socialize with her outside of Atlas? No. You didn't see her outside Atlas at all? No, not at all. Kìa. Sang trường mới ấy. So Simon did know Kate at college, but why would he lie about that? Maybe he knows Kate better than he's willing to admit. 6 o'clock. I wonder if Rebecca's working in the pub tonight. Vậy là với mỗi cái mâu thuẫn sẽ mở ra chương mới. Yes. Thì ok chưa? Bro, fuck. Cái 18 tháng ở đâu ra ấy? Đéo biết. Tao đéo biết. Không, tao đùa ấy, vừa nãy nó có trả lời mà. Tại bọn mày đéo để ý. Thôi được rồi, bây giờ
can I get you? Detective Inspector Jenks. Rebecca, is it? Yeah. There's been an incident in the village. I'm conducting an investigation. Could I ask you a few questions, please? Right. Come through. Thank you. Sao mà con này trông căng thẳng ấy? Chắc chắn mày là hung thủ, bố mày bắt mày luôn. What's it about? There's been an unexplained death locally. Not sure if you've heard. The student? Yes. Yes, it was dreadful news. You're married to Ryan, one of the Atlas leaders, yes? I suppose I am, yes. Well, I just wanted to ask a few questions about Kate and Atlas, if that's okay. I don't know if I'll be able to Vợ answer của any thằng of them, đứng but đầu Atlas sure. cơ à? Ai da. Và con này lại cũng hay uống rượu ở đây nữa. Bây bắt đầu từ đầu nhá. Let's go. Did you know Kate? Not very well. She came in a few times, but she was quite a moody person. You could tell she had problems. When was the last time you saw her? Friday. She popped in for a minute. And when was that? 7ish. Was she on her own? I didn't see who she was with. She put £20 on the bar and then left. What was that for? A breakage, presumably. £20? Just for a beer glass? Well, she was very drunk. She just put it on the bar and then walked out. Was there a broken glass? Not that I noticed. But she was a strange girl. Không để ý á. Vả vỡ mó mày bây giờ. Không biết đi nào vỡ hay không à? Thế mày làm chủ nhà hàng để làm cái gì? Hả? Không biết kết cho lắm. Lần cuối là nhìn thấy kết trong quán rượu vào từ 6 tuần trước vào khoảng 7 giờ tối. Hình như thấy sai sai thì phải. Tại vì nó thường hay đến Atlas vào chiều thứ 6 mà đúng không? À tức là kiểu họp ở đến Atlas xong, sau đấy là đến quán rượu rồi sau đấy mới chết đúng không? Có vẻ hợp lý. Không thấy Kết đi với ai. Kết đã cho Rebecca 20 đô vì việc phá vỡ. Kết đã rất say rồi. Tại sao lại rất say nhỉ? Uống rượu đâu mà say? Để tao hỏi lại xem nào. À đâu, bấm D nhỉ, bấm D. Did you know Kate? Not very well. She came in a few times, but she was quite a moody Để lời khai. person. You could tell she had problems. When was the last time you saw her? Friday. She popped in for a minute. And when was that? 7ish. Was she on her 7 own? giờ. I didn't see who she was with. She put £20 on the bar and then left. What was that for? What A was that breakage, for? presumably. Một sự đổ £20? vỡ có lẽ. Just for a beer glass? Well, she was very drunk. She just put it on the bar and then walked out. Was there a broken glass? Có Not lý that I nào vỡ không? noticed. But she was a strange Nhập ngang girl. 20 đô. Thế cho mày nghĩ 20 đô để làm gì? Đấy, cho đền cái ly vỡ còn gì nữa. Nhưng mà có ly nào vỡ không thì con kia bảo không biết. Ai biết được, nó khai thế thì tao biết thế. Mẹ cái thằng chủ quán ngu như bò. Have you seen this before? No, sorry. So you didn't know if Kate had lost it? No idea. No idea. Không thể nào mà khẳng định được là con Rebecca sẽ không biết về những cái trai được. Làm sao mà mày biết chắc chắn thế được? Hả? Đéo hiểu. Theo như Phượng ấy là ta sẽ hỏi tất cả mọi thứ rồi. Thì nó sẽ nói là không thôi, thì nó nói là không liên quan. Chứ mày bảo là Rebecca sẽ không biết về những cái trai, làm sao mày biết là mày làm như kiểu mày núp dưới gầm tràn nhà nó. Mày nghĩ là nó biết. Đấy, ví dụ đồ uống của Simon Thompson chẳng hạn. Tao có thể nói luôn là Rebecca sẽ không biết về đồ uống của Simon Thompson. Đấy, thế là xong. Họ làm đéo gì nữa. Game, làm ơn đấy. Cho tao một cái lý do nó hợp lý tí. Know anything about Simon Thompson's homebrew? Does he make Biết chứ. homebrew? Apparently. No, we do buy from a microbrewery, but we don't usually buy from kitchen breweries. Bia tự làm.
Nói chung là nó mua bia nhà máy chứ không mua bia chung tự làm đâu, đúng không? Nên thành ra không biết xin bọn làm đồ uống là đúng. Bây giờ hỏi về mặt vòng cổ tự do. Do you recognize this? I've seen students wearing them. It has some sort of meaning, doesn't it? I forget what it is now. Seen anyone wearing one recently? Not that I can remember. Thật ra không hẳn là không thấy ai đeo mà là nó không nhớ thì đúng hơn. Đã từng thấy sinh viên đeo vòng cổ. Nghĩ rằng vòng cổ có một số ý nghĩa. Gần đây không thấy ai đeo. Thôi được rồi. Be back later on if that's okay. Về đi sang trái đến nhà hàng. Đi. Điều tra phía sau đi. Lại lúc đầu. Đi lúc đầu. Tại bắt đầu đần độn đấy. Thế đây gọi là kiểu ăn cắp vặt con vẹ rồi. A Đeo broken xong cầm window. cái. Recently smashed by the look of it. Might have to ask about that. Ôi, từ từ. Tại sao cái băng dính đấy nó rất giống với cái băng dính ở trên cái bằng lái đúng không? Chết mẹ mày. Lưu được cái gì? Xem hòm đồ. Đây. Cái hỏi đó không được. Hỏi là cái chắc rồi. Đấy, có khi con kia làm vỡ cửa sổ. À đúng. Hợp lý rồi. Tuyệt vời. A couple more questions, if that's okay. How did the window get broken out round the back? I don't actually know. Someone said two girls were arguing outside. I found out after they'd gone. And when was this? Last Friday, just after we opened, about 6:30. I taped over it until I can get it fixed. We don't want people getting cut and suing us. Does that sort of thing happen a lot? Arguments? No, not really. I'm quite strict when it comes to borrowing clients I don't think are suitable. Tối thứ sáu kìa, tối thứ sáu là cái đấy cái mà sau khi con này đều đến Atlas ấy. Nghĩ về cuộc tranh cãi giữa hai cô gái bên ngoài. Cửa sổ bị vỡ vào thứ sáu tuần trước vào khoảng 6:30. Thế nên là sau đấy lúc tầm khoảng 7 giờ con này nó đi vào quán và trả 20 đô để mà đền cái cửa sổ bị vỡ đúng không? Đấy là mày đoán thế. Thì vào 7 giờ tối còn gì nữa, tức là sau khi kiểu cãi nhau xong ấy. Thì vẫn là mày đoán thế, chứ thực sự là như thế. Thứ hai nữa là cái băng dính. Có lẽ là tao sẽ thử luôn để cho nó xanh. Đây, từ. Aha. So, you said Kate gave you £20 for a breakage, but you didn't have a breakage. That's right.
Do you think the payment could have been for the broken window? Could it have been Kate who was arguing? Well, I suppose it could have been, yeah. Could have been Kate, you're probably right, yeah. But you don't know who she was arguing with? No, I'm not sure. Chỉ hai I'll ask around. Not realizing Kate had broken the window. Rebecca really should have worked that out before now. Unless she did. But why would she lie about that? Tại sao cô ấy lại nói dối về việc đó? The fuck, nói dối cái gì? Nói dối what? Bây giờ bấm A. Thank you. Probably be back later. Thank you. Mẹ, bây giờ tao chợt nhận ra là kiểu đóng từng cảnh một thế này thì khá là mất công nhỉ. Bây giờ hai thằng gặp nhau xong phải đóng từng cảnh một, từng cái bằng chứng một, mà lúc hỏi ấy, mỗi bằng chứng là lại nói vài câu như thế. Rất là mất công. Bây giờ chẳng phải. Nhưng mà kiểu cái này cũng phải quay. thế nhưng bây giờ mình kiểu hỏi tất cả mọi bằng chứng mà mình có thì là mỗi bằng chứng lại phải quay à? Quay rồi Thế... là thì kia phải ngồi vẽ, phải ngồi animate lộ. Cái này vẫn nhanh hơn nhiều. Thế thì chẳng thà bây giờ ai cũng đi đóng phim hết là nhanh nhất. Đóng phim thì chỉ gọi là mất gọi là cái cảnh thôi, về cảnh nó quay ở từ cảnh thật đây này là cũng có mất công đâu. Về đến một ngôi làng nhỏ ở Anh nhiều thứ hơn chứ, phải diễn xuất các thứ, người thuê diễn viên, có phải người thuê bừa xong rồi. Nhờ kiểu làm việc nó sẽ thời gian làm việc nó sẽ ngắn hơn là đấy là nếu mày làm một cái đúng người, mày làm diễn viên chuyên nghiệp thì dễ. Bây giờ gom bừa mấy thằng đi đóng phim thì chắc. Thế nhưng mà cảnh đẹp vãi. Tao thích mấy cái ngôi nhà ở nước Anh mà. Rồi phát đi mày chơi đéo gì Tân. Tao đang xem phim, chơi cái đéo gì đâu. À thì mẹ cái rồi tao biết. Cái này là game phim đéo chẳng qua thì mày. Tại sao phía sau nhà Brandon là thế đéo nào? Tại sao tao không thể nào đi đến phía trước được? Tiếp thì nào đến phía trước đi sao? Tao đang tự hỏi đấy. Làm sao để đến phía trước được? Gọi điện này, gọi điện tìm hin. Đéo gọi điện, cái đấy gọi điện là gợi ý. Đợt nào ở đâu? Thế quay mấy cái cảnh này hay phết mà. Quay trở lại ngõ Tây. Tính thẳng về trung tâm. Đi thẳng đến ngõ Bắc. Đi dọc con đường. Ôi, cái gì đây? Bấm SC ấy, investigate. Always nice to randomly find a key on the floor. Luôn luôn tốt đẹp khi ngẫu nhiên tìm thấy một chìa khóa trên sàn. Vẫn tìm được cái bấm S tiếp. Ơ kìa, vẫn còn à? Improve your spiritual, intellectual, financial life. Nhiều cuộc sống. Đây là gọi là gì đấy? Hội trường à? Hội trường là... Về kia người Tân. Về cái chỗ cửa sổ vỡ ấy. A few more questions, please. Thank you. Know anything about a broken window at the pub round the back? The pub, a broken window at the back. Yeah, I saw it was broken. When was that? I Khi was nào? in the pub on Monday with a college friend. Ơi giời ơi. Thật ra đây là thời điểm một tuần sau vụ án đúng không? Thứ 6 tuần trước nhỉ? Và bây giờ là thứ 2 tuần này. Thì là cũng biết
Did you hear about an argument in the pub last Friday? No, I wasn't there. You weren't in the village? No, I went home last Thursday night, actually, to see my parents. But you do visit the pub. Oh, yeah, I mean, I know Rebecca quite well. We all went there quite a bit after college. Lần cuối gặp con này là bao giờ? Thứ năm. Bao giờ thứ năm? Đéo biết. Thứ năm thôi, nó chỉ bảo là thứ năm. Kiểu gọi là thứ năm ban ngày đi chẳng hạn, gặp con này ở trường. Gặp bố mẹ vào tối thứ năm. Chả có gì. That's it for the time being, thank you. Về đến gặp Simon. Do you know anything about a broken window at the pub? No, I don't really go to the pub very often. I'm not exactly a pub person. Know anything about an argument at the pub last Friday? No, I didn't go to the pub last Friday. What did you do after the corpse? Just went home. Came here. Just came straight back. Tức là buổi tối thứ sáu hoặc mỗi buổi chiều thứ sáu xong để ăn lát xong, thanh niên này về nhà luôn. Đi đường chè đi Tân. À, dùng chì à? Có cái chỗ nào dùng chì không nhỉ? Cửa sổ. Thank you. Probably be back later. Vậy cái máy thằng Tân đi dạy nhiều quá nó có thời gian nó có trôi không? Kéo trôi mẹ. Mà thế. What the fuck? Ảo thật đấy. Sau cái về. Ask you a couple more things, please. Ê, Tân thích chơi game của này, chơi mấy con của The Dark Picture ấy. Toàn mấy game kiểu này. That's all for the moment. Thank you. Để tao xem, thích mấy game kiểu gọi là đóng phim đó. Đóng phim á, chứ không nhớ có cái game đéo thì kiểu đóng phim chạy trốn sát nhân cũng hay phết, để search lại. Làm trò gì đây? Giờ tối thứ sáu. Tức là sẽ có một sự kiện gì đấy vào 8 giờ tối thứ sáu hàng tuần ở hội trường. Đúng không? Con này đến quán rượu vào 7 giờ. Tìm chìa khóa bạc là sao? Cửa sổ quán rượu bị hỏng. Không phải chỗ này à? Dùng đi. Bấm S nó dùng. What the fuck? Nhầm. Hiểu. Tân phải à. Bấm S rồi đấy. Nó chỉ là gọi là hiện ra hoặc biến mất cái chữ rời khỏi sân thôi. Bấm cái nút nào dùng ý. S để sử dụng mà S. Thật là tuyệt vời. Tại sao cái chìa khóa đấy lại ở đằng sau cái nhà hàng? Bấm S xem nào. Atlas kìa, sẽ là Atlas.
Tao nghĩ bắt hết tất cả những thằng nào liên quan đến Atlas cho tao. I wonder whose mask this is. Rebecca's or Ryan's? Kia sẽ ăn cắp vặt đồ người ta thế. Thì vừa nãy cũng thế nhá, cũng đến nhà xong rồi lấy cái tua vít của người ta như đúng rồi. Just looks like junk, but it's too dark to tell. Tối thì bật đèn lên. Tuyệt vời nhỉ. Tự nhiên vớ được cái chìa khóa ở trên đường xong mở được cửa. Điều quá. Just a few more questions, if you don't mind. Do you know what this is? Oh, you'll have to ask Ryan about that. So this is Ryan's. It's to do with one of Ryan's methods on the course. Go on. Ây à, khóa học đa cấp. Well, masks allow you to play at being someone different for a while. Students find it quite liberating. So this would be for a student. I think that one's Ryan's, but students do wear them, yes. Bây giờ mình cần biết là kết lúc đấy đã tranh cãi với ai ở bên ngoài. Tại sao cái này lại màu đỏ là sao? À, tức là dùng rồi à? Be back later on, if that's okay. Này, di chuyển này mất thời gian lắm. Thật đấy. Để cứ kiểu... cái farm kìa. Cái farm là kiểu thằng James đấy đúng không? Abby farm gì đấy. À, ngược hướng nhỉ, quên mẹ. Ask about a few more things, please. Ever seen this before? Nope, I haven't, sorry. I think I'd have remembered it. Okay, that's it for now. Thank you. Đấy, bây giờ nhặt lên thêm cái mặt nạ là ngay lập tức là phải quay thêm cái bọn này để phỏng vấn mặt nạ nữa. Have a look at this. Know anything about that? Thằng này về Atlas đúng không? Chứ chắc là nó biết. I haven't seen this one, but it looks a lot like an Atlas mask. We use them for some of the workshops and stuff. Really? Well, you have to say something boastful or arrogant. You do it first without the mask, and then you say it with a mask. And the point is? Well, it's easier when you have the mask on, isn't it? People are not as afraid to be free about themselves, you know? Nhưng mà nhìn kiểu tóc là biết ai rồi ai mà. Find out about Atlas. Well, it was advertised. Actually, I think I've still got the... This is the advert that was at my college. To be honest, I've learned more in 3 months at Atlas than I did in 3 years at business school. Can I keep that? Yeah, go for it. Cho anh luôn. I suppose that might be useful as a conversational starter. Không nhận ra mặt nạ đặc biệt này, mặt nạ này sử dụng cho các hội thảo của Atlas. Ryan và Paul điều hành các khóa của Atlas. Đây là một tấm áp phích. Thank you. Probably be back later. What do you know about Atlas? Atlas. I know that it's
It's a business course. I went with Simon when he first went, but it wasn't really my thing. Atlas. How often did you go? Just the once. And you decided it wasn't for you? Yeah, I'd been to something similar, so decided it wasn't for me. Chưa thấy có gọi là mâu thuẫn gì. Thank you. Probably be back later. Couple more questions, if that's okay. What do you know about this? It's an advertisement. They had it designed by an agency, I think. And when was that? Last year sometime. Áp phích được thiết kế vào năm ngoái à? Năm ngoái thì sao? Tao bắt đầu kẹt rồi đấy. Có lẽ tao nên rút lại câu nói. Tao nghĩ là tao nên... À thật ra nếu mà gọi điện cho cảnh sát trưởng thì có được. Vẫn tính là gian lận á. Tính vào cái khác. Nhưng ít nhất gian lận của tao vẫn là không mà, đúng không? Chắc thế. Để tao thử nào. Thử một lần đâu chết ai. Đây là thử nhá, coi như là tao không biết gì nhá. That's all for the moment, thank you. Nó không nên được tính vào gian lận. Giả sử nếu mà nó có tính vào gian lận thì coi như là tao menu không biết. Mà xem, bật cái menu lên. Tao không biết. Mẹ. Không biết thật. Bật menu lên, tao chỉ cho. Menu ở đâu? Đây. Phải. Tao không biết bấm menu ở đâu nữa. Escape là gì? Lúc nãy mày bấm cái gì đấy? ESC là nó full màn hình thôi. Tao có bấm gì đâu. Gì vào mấy cái cài đặt ý. Tao chả nhớ nữa, tao bấm bừa. Nãy tao bảo mày tao bấm sai phím mà. Tao không nhớ là tao đã bấm phím sai phím gì nữa. À đây, bấm A. Rồi cột điện thoại kìa. Cột điện thoại bằng không chứ không phải gian lận. Đấy, thấy chưa? Nên là tao sẽ gọi điện nha. Mẹ lúc đéo nào cũng làm phiền cảnh sát trưởng cái này. Đéo gọi được rồi. Cảnh sát trưởng bận mất rồi, làm thế nào bây giờ? Nó bảo gọi điện để mà hướng dẫn mà. Ta sẽ chờ thêm, biết đâu anh đang nghĩ à. Ui. Ôi giời ơi. Anh đi ỉa thật. Bây giờ chỉ còn một nơi nữa mà tao chưa đi thôi. Một nơi cuối cùng. Nghe thằng Simon có vẻ sát xí. Chắc chắn là như vậy rồi. Kiểu như là nó bảo là nó phải vào tham gia kia là phải đeo mặt nạ thì làm sao nó biết được đấy là con kia. Nhờ. Nhỉ. Đúng. Mày nói chí phải. Nhỉ. Nhấy. Mẹ Simon sớt quá.
Oh yes. Còn một chỗ cuối cùng mà mình chưa đi thôi. Nói như đúng rồi. Thật. Ryan was interviewed in the lounge, according to the report. That must be his office. Mời vào. Chào Ôi, anh. chào các bạn. Mẹ mở cửa cho vào nhưng lại không có ai. Giờ hơi à? Mẹ lúc chiều vào thì đéo vào được, bây giờ vào được thì lại như con kẹt. Ơ kìa. Tại sao? Ta sẽ thử lại một lần nữa. One more time. Mình đùa tao Tân. Người ta thường bảo là gõ cửa 3 lần đúng không? Mày có 3 lần nên gì nữa? 3 lần, mỗi lần 3 cái được chưa? Chẳng ai bảo thế. Thế mày có định gửi mail thằng kia không hả Tân? Rồi hiểu. Tao xóa hết rồi, tao cho nó vào file rác rồi. Tao không muốn thêm nó vào cái phần mô tả nữa, nó quá mệt. Mail của fan gửi và xóa. Rác rưởi. Mày có đi ăn cắp của đứa khác cái sót kìa. The fuck, đăng lại thì sao? Sorry. Report. Đừng thách nào nữa. Khi nào mà tao được 1 triệu view thì mày hãng report. Đây là tao report luôn đấy. Kiểu khi mà tao ăn được tiền của YouTube về cái video mà tao ăn cắp thì mày có thể report tao. Không, người ta report luôn, mày không ăn được tiền, mày vẫn bị ăn gậy. Chỗ Tân bù đường ấy. Oh! Oh! Holy Giờ tụi em gặp shit! Who is it? I'm a I police did. officer, Detective Inspector Jenks. It's all right, you can carry on if you want to. I'm just going. I'm investigating a death in the village, Kate Vine. There was a death recently. I know her. I knew her. Well, could I ask you a few questions, please? A bit dark. Ơ kìa anh. Well, if you give me your name and address, I'll come later on. Where do you live? Farmhouse. And what's your James. name? James! James! Nhà anh ở trang trại đúng không? Vậy anh là tên là James. Tuyệt vời. Vậy làm nào bây giờ? Rồi nhà thằng kia hỏi đi vào thằng Simon ấy. Mày đã đi được đâu? Tao mà là thanh tra tao bắt thằng đấy luôn. Vì tội bất tuân cái lệnh của cảnh sát. Về yêu cầu gọi là được thẩm vấn thì là phải thẩm vấn chứ không có chuyện gọi là đi về được. Ôi. Bố này bắt mày luôn. Thôi. Xin lỗi mày luôn. Few more questions, please. Mày muốn hỏi về cái gì đây? Nói mặt nạ sử dụng trong hội thảo.
Kết biết trường đại học được tư ấy. Chả liên quan đến nhau chọn bừa ấy. Tại sao lại không biết gì về cuộc cãi vã là sao? À tại vì bởi vì nó không đến quán rượu nên nó không biết cuộc cãi vã đúng không? Giờ tao mới để ý một thứ là tao đã dùng chìa khóa này để đi vào và đi vào cái đằng sau ấy và thấy được mỗi cái này. Be back later on if that's okay. Kết nói chung là đã mua rất nhiều đồ trang sức mới. Thế nhưng mà cái mặt dây chuyền này lại được tìm thấy ở hiện trường vụ án, cho thấy rằng là thằng Kết nó đã đeo vòng này vào hôm xảy ra án mạng. Đều thế sẽ mâu thuẫn về cái này rồi còn gì nữa. Nếu nó mua rất nhiều đồ trang sức mới thì tại sao nó lại phải đeo vòng này vào hôm xảy ra án mạng đúng không? Theo liên quan. Mày thử nghĩ mà xem. Sao tao phải nghĩ để cho liên quan? Toàn đoán bừa, xong Tân mới nghĩ lý do cho cái đoán bừa đấy. Vậy thôi. Mời chúng Simon đi. Thank you. Probably be back later. Nó chỉ mâu thuẫn với cái mặt nạ thôi, mặt nạ là cái đồ mới, chắc chắn phải mâu thuẫn ở đấy làm gì nữa.
A để xem chi tiết cái người trả lời là gì. Đây, bấm A đây. Này làm gì có nghi ngờ gì, sang cái mặt nạ nào. Chả có gì. Ôi, bấm S để sử dụng kìa. Rồi à? Tất nhiên là không dùng được ở đây rồi, nhưng mà có thể dùng được ở trong một chỗ khác. Nó tốt là cái câu đấy thôi, câu mặt nạ được sử dụng đi. Dùng trong khóa học à? Còn đây là cuộc họp. Thường mâu thuẫn nó sẽ xuất hiện không nằm trong một câu đâu, nó nằm trong các bằng chứng. Cái đầu cái thứ ba mà. Nếu mà cái đầu cái thứ ba thì đúng kiểu câu trước đá câu sau còn gì á. Tao nghĩ vấn đề nằm ở bà chủ nhà ấy. À, cái bà chủ quán. À, thật ra bà chủ quán cũng có một mâu thuẫn rồi còn gì nữa. Biết không? That's it for the time being, thank you. Đây này, Rebecca mâu thuẫn đây này. So, you said Kate gave you £20 for a breakage, but you didn't have a breakage. That's right. Do you think the payment could have been for the broken window? Could it have been Kate who was arguing? Well, I suppose it could have been, yeah. Could have been Kate, you're probably right, yeah. But you don't know who she was arguing with? No, I'm not sure. I'll ask around. Dêm tại hồ. Nó không nói tên thì tự nhiên biết luôn là gì. Mình biết là James ngay từ đầu rồi mà. Đần bừa. Mày nghĩ cái trang trại của mình thằng James ở đấy à? Ừ. Thằng Simon bảo trang trại là của thằng James. Thì chả là James đấy còn gì nữa. Xem lại làm cái gì, đi đâu thì đi. Tao rất muốn đến gặp thằng James ngay bây giờ. According to the map, Abbey Farm is across the road there. Cái này mới này. Ôi thật. Giang Đông chạy được à? Vào nhà như luôn. Tao muốn phải đùa mày đấy. Picture frames with black painted glass. Very interesting. Đừng có lấy đồ của nhà người ta như thế chứ. Nhưng mà tại vì lúc lấy đồ gian được. Đáng lẽ là như thế. Có nhanh rồi. Nhìn đeo nút. sau.
Đầu buổi vai đéo hiểu. À, ăn cắp vặt. Đây làm nghề thanh tra kia mà ăn cắp. Could I ask you a few more questions, please? Didn't take you long. Haven't got much time. Just close the doors, shall I? Where do you want to sit? Oh, anywhere's fine. I didn't quite catch your name. James, sit there. Thank you, James. Why are you asking me about Kate Vine? Routine. You know Simon, don't you? Thompson. Why, what did he say? That you all went to college together, you and Kate. Is that right? Might have done. Right. Good enough. Đây, mâu thuẫn chắc chắn phải từ thanh niên này, vì nó là thằng mới xuất hiện. When was the last time you saw Kate Vine? Can't remember. How did you know her? Through Simon. His girlfriend was mates with her. Saw her around college a few times. Did you socialize with her much? Nah. She wasn't my type. Did you know whether Kate had lost this or not? Tao còn đéo gặp con này tiền sao? No idea. Cái ngu nhất là gặp đứa nào cũng rơi cái bằng lái mà. What do you know about Simon's bike? What bike? You haven't seen him on a bike. I haven't seen him. When was the last time you saw him? About a month ago. Trùng khớp, tại vì thằng Simon nó cũng thừa nhận là nó không thỉnh thoảng gặp thằng này. Nên là đúng. Đấy, đấy, một câu rất là ngu. James sẽ không biết về những cái trai. Biết thế đéo được. Have you ever tried Simon's homebrew? Thompson's tar? Yeah, I've tried it. Did he sell it? Well, not to me, not for money anyway. We used to trade stuff. What did you trade? I make a nice herbal tea as it happens. Him and his girlfriend were into it. What was his beer like? Lethal. Strong? Knock your eyes out. Chả thảo dược dùng morphine á. Vẫn cần. Ever seen one of these before? Freedom necklace. Don't think so. Know anything about a broken window at the pub? Don't go to the pub. You've never been to the pub? Didn't say that. Been to the pub, but not for about 2 months, 3 months. Know anything about an argument at the pub last Friday? No. Không cái sao. Để nào cũng không thì tân cút luôn. Ever seen this before? No, should I have? No, it's okay. Thằng đầu buổi giấu hơi nhiều rồi đấy. Ever seen one of these? Seen them around college. What do you know about it? Not much. It's a business course. Ask Simon, he's on it. You wouldn't be interested in that sort of thing? And you haven't discussed it with Simon? Not really. Business doesn't interest me. Now, what's all this stuff in the workshop? Paint and stencils and things like that? Just a little sideline of mine. Oh, you do picture framing? They're black mirrors. Scrying mirrors. Now, what's a scrying mirror? Show you one if you want. Rồi. Scrying goes back centuries. The ancient Persians did it. This country pagans still practice it. The fortune tellers pretend to do it. That's what the crystal ball's all about. It's all scrying. Mirror's just one way of doing it. But what is scrying? Depends who you are. People do it for different reasons. What sort of reasons? Nó lại liên quan đến hội kín hoặc gì đấy rồi, hoặc ma thuật đen rồi. Communicating with the dead. Ui ơi. Is that what you use them for, James? Communicating with the dead?
Only make them for other people these days. And there's a market for these, is there? Lots of people want to talk to the dead, even if they don't believe in it. Do you make a profit on them? Ma thuật đen rồi. They'll do it for the money. How very charitable of you. Can I keep this? Keep Mấy cái game cứ phải có Thank mấy you. cái thứ gọi là như này. Đấy. Thì nó mới hay. Black mirrors and hookah pipes. I wonder what else James is into. Đâu, cuối cùng thằng này còn lút đâu. Lại bị... Là có lút phải gương đâu. Nhưng mà cái tua vít chắc chắn lút. Hay quá, còn gì nữa. Lại đi hỏi. Lại liên quan đến hội kín rồi thì ma thuật đen các thứ rồi. Trời Thank ơi. you. Probably be back later. Thôi tạm thời chưa có ấy. Bây giờ lại đi hỏi. Bây giờ ta sẽ đi hỏi bà chủ quán. Xong lại đi hỏi I'll ask you a couple more things, please. Have you seen one of these before? Is it meant to be black like that? I think so. No. That's all for the moment. Thank you. hơi lâu đấy, kiểu cứ đi đi lại lại này, lâu bó con mẹ. A few more questions if you don't mind. Sau phải có cái gọi là tele. Have you seen one of these before? Is that from James? Now, what do you know about James? That he's creepy. He was selling them last Friday at the market. There's a market every week type thing. And I usually go there for lunch. So you wouldn't buy one of these? No, I wouldn't. But Kate would. Oh. Was she into this sort of thing? Kate mua à? No, I don't think so. She bought one, and I went round to her flat to try it out. You're meant to see ghosts or spirits or something. It doesn't work. How do you use it? You're just meant to stare into it. Shall I show you? Go ahead. Kate mua à? Okay, so được đấy. you just stare like this. Ma thuật đen rồi. And ui, đừng hù tao, đừng hù tao. Ui, ui, ui. then you see. See what? Sorry. Look, you're meant to see a ghost or something. Look, it doesn't work. Didn't work, so. Nghĩ rằng James là đáng sợ này. James đã bán chúng vào thứ 6 tuần trước. Gọi là thứ 6 hàng tuần đi. Kate đã mua một chiếc gương, trình diễn cách sử dụng gương, nói rằng gương hoạt động. Be back later on if that's okay. Ever seen one of these? Yeah, that's one of James's. He's into like New Age stuff, mysticism, magic spells, that sort of thing. He's nuts though. I mean, he thinks the government are tracking him or something. Why would he think that? Well, I don't know. You'd have to ask him. Chả có gì. Tần cút rồi. Chủ nghĩa thần bí thời đại mới. Rồi xong sao ạ? Cứu. Bây giờ phải tìm được một mâu thuẫn để mà mở chương mới chứ bây giờ không toang quá rồi. Mình chẳng thu hoạch cái đéo gì cả. Ơi, con kia mà. Còn em ạ. Nó bảo là con kia mua cái gương vào thứ 6 tuần trước, nhưng mà nó gặp lần cuối vào thứ 5 thì sao nó biết là con kia mua gương. Holy fuck, holy. Đúng. Okay, that's it for now. Thank you. Thằng ngu kia, ta bắt mày rồi. Tuyệt vời. Kết đã mua rồi.
Đấy, em thấy James này này. Nó thấy ăn thứ 6 nó bảo thứ 5 gì mà nó về nhà bố mẹ nó cơ mà. Oh fuck. Oh yes. Thằng ngu kia. Mày lừa bố mày. Dừng lại Tân ngửa tay quá. Con ngu này mày đừng có ạ. Là sao? Tại sao mày lại nói điêu? À, cái thằng ngu này. Aha. So, you went home to see your parents on Thursday night, that right? Yes. But you said you saw James at the market on Friday. No, I went to see my parents on Friday night. What time did you go on Friday? Mấy giờ? 8 or 9. And you didn't see Kate at all on Friday? No. You're not a very good liar, Emma. Diễn hợp phết. Okay. I saw Kate. Where? At the pub we were arguing. Go on. What were you arguing about? I'd lent her £50 because she was desperate, and we were just arguing. It didn't really bother me. She just didn't have it. And Kate broke the window? Yes. She did things like that when she was angry. Smash things? Yes. So it was Emma arguing with Kate, but why didn't she want to admit it? In case it gave her a motive? Or something else? Ở trong sao? Tao nghĩ là phải đến tiếp từ thoát ra nữa. Đây, có cái này mới này. Cho Kết mượn tiền. Vì Kết cần tiền. Tại sao Kết lại rất muốn có tiền để làm gì? Sau đấy con này chết mà. Chưa đủ để mở ra chương mới. Tao nghĩ nó phải ra được chương mới. Có lẽ không phải bất cứ một mâu thuẫn nào cũng để mở chương mới. Có mà, nó nói có. Nó bảo là có thể là một chương mới. Hay thế nhỉ? Bây giờ có thêm cái này mới này. Cái người mà Kết đã tranh cãi lại là chính là con này. Đồng nghĩa việc là tranh cãi với Kết vào tối thứ 6 tuần trước. Tức là rơi vào tầm khoảng 5 rưỡi. 6 rưỡi theo như bà chủ quán kể. Sau đấy 7 giờ con này đi vào quán. Móc 20 đô ra trả tiền. Còn con này thì sau đấy đi về quê vào lúc 8 giờ. Cái xác được tìm thấy vào sáng thứ 7. Giờ còn ai để hỏi nữa không nhỉ? Nhờ cái gương này mà mình biết là con này nói dối đấy. Cảm ơn James nhá. Một credit cho James. Trình diễn cách sử dụng gương. Đến giờ gương không hoạt động. Tại sao gương lại không hoạt động là thế đéo nào? Mà Kết mua gương để làm gì mấy vấn đề chứ? Kiểu nó có vấn đề về gì đấy đúng không? Kiểu vấn đề về tâm lý, nghiện rượu các thứ đúng không? Kiểu
cãi nhau về cái gì? Thank you. Probably be back later. Ồ, Đã tính có điện thoại. tức là bây giờ mới là gọi điện này, sẽ có những lúc mày không gọi điện này, sẽ có những lúc mà mày gọi điện được. Thế thì khó nhỉ? Bởi vì mình biết được khi nào gọi điện, khi nào không đâu. Kiểu chắc là mình kiểu phải check liên tục. Nhưng mà kiểu phải quay nhiều khung giờ, kiểu lúc buổi sáng quay đi vào, xong buổi tối cũng phải quay cảnh đi vào. Yeah, Chief, I had a confession from Emma Bowman. It turns out she was arguing with Kate last Friday outside the pub. Kate broke the window. That's what the money was for. What were they arguing about? Money. Emma said she'd lent some to Kate, but Kate hadn't paid it back. So Kate had money problems, so she broke a window and then paid it back. Something doesn't add up there, Jenks. It doesn't make sense, does it? No. Call me back when you know some more. Okay. Speak later, Chief. Yeah, bye. Chắc là như thế. Là sao? Hỏi em kia, hỏi con Emma ấy. Emma lại phí rồi. Hỏi Emma cơ mà, hỏi con này làm gì? Tức là bây giờ con Kate đang rất cần tiền. Nếu thế tại sao lại phải phá cửa sổ, sao lại mất 20 đô đền cửa sổ? Nó... Emma ơi. A few more questions, if you don't mind. Emma yêu quý. Tình cái kìa. Đấy, cái trước ấy, cửa sổ con rượu bị vỡ ấy. Hả? Chắc hỏi anh kia, chả biết nữa. Thôi được rồi đấy, có lẽ sang chương mới là tao đi ngủ luôn đây. Mệt quá, đéo hiểu. Để vậy. Sang thử bên kia mà. Thank you. Probably be back later. Couple more questions, if that's okay. Đây là cửa bị vỡ vào khoảng 6:30. Kate đã phá vỡ cửa sổ. Cãi vã. Tại sao? That's all for the moment. Thank you.
few more questions, please. Thank you. Be back later on, if that's okay. Bro. Ask you a couple more things, please. Làm sao sử dụng được bây giờ nhỉ? Nhớ mồm mày không gian lận Tân nhá. Ừ. Tao sẽ không sử dụng hint hoặc là manh mối gì đâu. Từ nãy giờ mày còn tư duy về cái gì toàn tạo ra. Ít nhất là việc gọi điện với cả xem lời khuyên không giúp tao gian lận thế là được rồi. Tao nghĩ chỉ cần lời khuyên là đủ. Bây giờ mình thừa biết là cái mâu thuẫn là gì rồi, nhưng mà tao chỉ không biết sử dụng nó thế nào thôi. Hoặc làm thế nào để gọi là chỉ ra mâu thuẫn đấy. Bằng cách nào. Chứ ai biết là thằng Kết mượn tiền nhưng sau đấy Kết lại trả tiền thì rất là vô lý rồi. Nhưng mà chính ra cho ai rồi như nào nữa. Bây giờ giả sử là con này đi, hay là chính ra ở mà chính cái đéo thì mới được. À không, mâu thuẫn phải nằm ở câu này mới đúng. Phải câu mượn tiền. Chắc chắn là thế rồi. Sau đấy là tại sao? Em biết về cửa sổ còn rượu bị vỡ. Thì đấy là bởi vì con Kết phá hỏng đó. Nhưng nó không biết là Kết đền đúng không? Tính ra mâu thuẫn của con Kết thì mày phải hỏi con Kết thì mới tìm được cái mâu thuẫn đấy. Nó chết rồi tao. Tại sao nhỉ? Bây giờ không thể bắt được mâu thuẫn của hai người khác nhau được nhỉ? Tao lại lời khai này chả có mâu thuẫn gì cả. Nếu như bây giờ mà mình kiểu gọi là tìm được mâu thuẫn của hai người khác nhau cơ, kiểu người này trả lời này, người kia trả lời kiểu khác, thì đấy mới là mâu thuẫn. Thank you. Probably be back later. Lời khuyên nó bảo gì? Lời khuyên nó bảo là mâu thuẫn phải nằm ở đâu đó. Thì bây giờ chỉ đi tìm mâu thuẫn thôi. Chỉ có con Emma thôi. Thì mày vừa tìm được cái mâu thuẫn ở đây, nó ra được hai cái mới thì mày dùng tiếp hai cái mới để tìm tiếp.
That's it for the time being. Thank you. When was the last time you saw Kate Vine? It was last Thursday in the college library. I saw her and we chatted for a bit. She seemed her usual self. What was her usual self? Oh, just Kate being Kate. You know, a bit wild. Wild? What way wild? Oh, she just used to question everything, you know. Have arguments with the lecturers, things like that. What else? Kate had a drink problem. How noticeable was that? Well, it wasn't at first, but as the year went on, she'd be drunk in the afternoon. But I think she cut down, you know, towards the end of college and when she started her PhD. Tao nghĩ là kiểu nó cãi nhau về vấn đề gọi là say xỉn, xong rồi sau đấy mới mượn tiền. Chứ tranh cãi ấy thì nó không nói là tranh cãi về cái gì đúng không? Cho mượn tiền rồi cãi nhau nói chuyện chó ấy. Kiểu tao nghĩ là về cái vụ gọi là say xỉn của con Kết này ấy. Nên là mới dễ tranh cãi, tôi đoán vậy. Cô đã cãi nhau với Kết trong quán rượu. Cãi nhau đấy thì cãi nhau về vấn đề say xỉn. Thôi được rồi. Mâu thuẫn nằm ở đâu nhỉ? Anh Phượng, trời ơi. Chị My cứu, Tân hết cứu. Tao cần người cứu. Sao đợt này không? Anh sao đợt Tại sao nhỉ? Biết về cửa sổ quán rượu bị hỏng thì sao? Hay để tao thử đi hỏi. Thank you. Probably be back later. Hay cứ thử hỏi bà chủ quán xem. Tao xem có làm được gì không đã. Không biết là có thể hỏi được không nữa. Đến để xem. Just a few more questions, if you don't mind.
suy luận đi Tân. Từ nãy ta chưa thấy phải suy luận cái gì. Tao không biết gì để mà suy luận cả. Tao biết mâu thuẫn là gì rồi, nhưng tao không biết làm thế nào để chỉnh ra. Còn đấy thì mâu thuẫn đấy. Cách thứ nhất là Tân. Ta đang thấy là có thể có vấn đề về thời gian, bởi vì cửa sổ bị vỡ thứ 6 tuần trước lúc 6:30 đúng không? Tức là Kết đang lúc đấy là ở quán rượu vào 6:30. Nhưng con mẹ này nó lại nói là nó thấy Kết vào lúc 7 giờ. Nó bảo bao giờ? Đây này. Rõ ràng là đã có sự sai lệch nửa tiếng. Nếu như trong Phượng thì Phượng sẽ hỏi là nửa tiếng qua đã làm gì rồi, thậm chí là 15 phút hoặc là 5 phút. Thế mà ở cái con game này thì không. Nó cho 6:30 là khoảng 7 giờ tối luôn. Xem cái kia nào. Cái nào? Xem cái cửa vỡ ấy, những cái bằng chứng. Đây là cửa bị vỡ vào khoảng 6:30. Dán vào cửa sổ bị vỡ xong rồi là... Tiếp đi mà. Xem người tiếp đi, cái tranh cãi của gì nữa. Để xem chọn cửa sổ quán vỡ rượu ấy. Trong rượu. Đấy, Kết đã phá vỡ cửa sổ trong một cuộc cải vật. Cái nó trả 20 đô. Rồi thì nó ra cái này đấy. Nào? Thì nó ra cái là hai đứa này cãi nhau. Đây này, từ cái này mới suy ra được là một trong hai cãi nhau đó là Kết. Hay dùng rồi. Thì Kết đi với ai? Thử rồi, không được. Lúc đấy nếu tao nghĩ là nếu như Kết mà đã cãi nhau một người đúng không? Tức là Kết phải đi với người đó. Thì nó lại không xanh. Không thể Kết đi với ai, rất là vớ vẩn. Rõ ràng nó đi với người bạn, nên là có gì đó không đúng. Đây, hai cô gái bên ngoài và Kết đã phá trong một cuộc cãi vã đây. Đấy, thì muốn cãi phải có hai người mới cãi được. Chả hiểu kiểu gì. Hai cô gái bên ngoài. Woman. Để tao uống cà phê. Woman. Ôi thật. Mày phải gian lận rồi. Không. Mới được 11% game mà phải gian lận. Không, chắc chắn ta sẽ không gian lận đâu. Từ thoát ra xong rồi dùng cái mở hòm đồ của mày. Thật đâu rồi. Đây. Aha. Oh! What the So fuck? you lent money to Kate because she was desperate, but she bought loads of jewelry and things. So why were you lending her money? Well, no, it's because, Nào.
Khai ra. It wasn't about money, was it, Emma? Trời, Vân xem giải đâu rồi. Go on. Quá đơn giản. What was it really about? Ngồi im 5 phút. We were arguing because she was going to blackmail Ryan, the guy from Atlas, over an affair he was having, and then tell his wife if he didn't give her the money. Ryan's affair with Kate? What? No, I don't know. I think he was having an affair with another student and Kate found out. And why were you involved? Because I didn't really agree with it. I didn't agree with what she was doing, even if he did have an affair. Were you friends with Ryan? No, I'd never met him. You just thought Kate was wrong? Yeah. Not sure about this. Emma's either on a moral crusade, or there's another reason she was worried about Kate blackmailing Ryan. Đúng rồi, tức là nó nghi ngờ có một lý do khác mà Kate nó đe dọa thằng Ryan chứ không phải là về cái chuyện gọi là... Thì sao? Nó vẫn không rút ra mở chương mới. Cứu! Mình vẫn không lấy được. Đã đi đến một hội thảo cái Simon thì chắc là nó gặp thằng Ray ở đấy rồi. Cái hội thảo ấy. Aha. Ôi ôi ôi, chết tôi, nhiều mâu You thuẫn quá. said you went to an Atlas meeting with Simon. Yes. That's interesting because I happen to know that Ryan is the main lecturer at Atlas. You say you never met him. Why did you say you don't know him? Okay, I need to tell you something. I just need to make sure Simon doesn't find out. I won't be telling Simon anything he doesn't have to hear. And you can't tell Rebecca either. Go on. Okay, so the affair that happened was between Ryan and I. Oh, see. I was having the affair, and Kate knew. So Kate was blackmailing both of you? No, she didn't care about me. It was part of the course, you see, having to take all these risks. She thought it was funny to turn her back on Ryan. She thought I wouldn't care. But you did. Yes, I was already with Simon when Ryan and I, and I didn't want Simon finding out, and Kate thought that he wouldn't, but I didn't want her risking it. And then if Rebecca found out, then Simon would definitely have found out, and then it would have blown up and it would have just been a big mess. So you just argued and what? Well, she just stormed off and broke a window. And that was it? You didn't see her again that night? No. Are you sure? Yes. I promise. Hóa ra con này ngoại tình, trời ơi. Mới có ngày đầu tiên tôi mà đã có plot twist rồi. 7 o'clock. So, Ryan's a bit of Lothario, is he? I think it's time I met this Ryan Rand face to face. Lên! Ảo ma quá rồi. Chưa gì đã có plot twist. Đấy, nó phải như thế chứ. Plot twist đi đâu? Là con này ngoại tình với cái thằng Ryan này. Rồi ôi, ghê phết chứ đùa đâu. Chắc là cửa này là số phận. Let's go, let's go, let's go. Move, move. Đến khi nào sang chương mới thì tao đi. Mà dù vẫn chưa sang chương mới. Ngáo. Ryan! Yes? Detective Inspector Jenks, I'm conducting an investigation in the area. Wouldn't mind asking you a few questions, is that all right? Come in, Inspector. Thank you. Đấy, thanh tra Đinh Văn Sao. Drink, Inspector. I'd better not, eh? Thanh tra Đinh Văn Sao. So you wanted to speak to me? I believe that Kate Vine was a student at Atlas. Kate Vine? Well, yes, she was. All of this has been thoroughly investigated, Inspector. It was suicide. Well, we have reason to believe there may be rather more to it than that.
Really? Well, then in that case, I'd be prepared to Sao mặt assist in thằng any này way trông possible. hơi run run. Mặt anh hơi run run. Đấy đấy đấy. Lúc uống nước lại còn liếc liếc. I believe the last time you saw Kate Vine was at the pub last Friday, then you came straight back with some of the students, is that right? Yes, I like to have a glass of port or two after a long day, and benefits of being married to the landlady. How did she seem that night? The landlady? Kate. Oh, Kate. Well, she was her usual self, drunk. That was usual? It was for her, yes. I mean, it didn't impair her ability, though. She was a very bright star, lots of potential, very enthusiastic. So she seemed to be enjoying the course? Well, as far as anybody could tell, yes. When did you first meet her? When she joined, about 3 months ago. And you hadn't met her before then? No. So you didn't suspect there was anything wrong? Well, do you mean, did I expect her to drown herself? Of course I didn't inspect her. It was quite a shock. Nobody expected that. Lần cuối nhìn thấy Kate tại một cuộc họp vào thứ 6 tuần trước là trùng khớp. Kate đã say trong cuộc họp thứ 6 tuần trước, cũng trùng khớp này. Lần đầu tiên gặp Kate 3 tháng trước cũng đúng, thằng Simon nó cũng bảo thế. Kate nói rất thích khoa học và tỏ rành. Mà tôi cũng biết thế đã, hỏi thêm đi. Have you seen this before? Not that I recall. You don't know whether Kate had lost this or not? No, I've never seen it before, sorry. Does Simon Thompson ride a bike, do you know? I think so, yes. I think he drives as well, but I might be mistaken. Simon không đi xe đạp. Nghĩ rằng Simon cũng lái xe nhưng không chắc chắn. Khó hiểu với nhỉ? Chung nó... Nó vừa bảo là xe đạp là phương tiện chính. Have you tried Simon's homebrew? Does he make homebrew? No, I haven't had the pleasure, sorry. Know what this is? Yes. It's a freedom necklace. It's a symbol that we use on the course. It's supposed to represent freedom from the chains of your ancestry. Have you ever bought one of these? I haven't, but I've seen the students wearing them. What do you know about the broken window at the back of the pub? Oh, Rebecca told me about it. I don't know how it got smashed, though. I told her to tape over it. We can't have anybody cutting themselves. You have to be very health and safety conscious these days. Ở Ryan nhỉ? Biết về cửa sổ. Nhưng không biết nó bị vỡ như thế nào. Con vợ của thằng này là bán quán rượu, còn thằng chồng thì là phụ trách cái ăn lát. Do you know anything about an argument in the pub last Friday? What time? I believe it wasn't long after the pub opened. No. I usually leave for the manor house about 6. I start preparations around 6:30. I like to get a head start. Sẽ rời khỏi An Lã lúc 6 giờ chiều, sẽ đã bắt đầu giờ chuẩn bị cho An Lã lúc 6 giờ 30 chiều. Chấm hỏi, chấm hỏi. Can you tell me about this? Haven't seen that for a while. We had a friend who used to make them for us for the course. He passed away last year. What does the symbol mean? It's borrowed from paganism. It's the symbol of the triple goddess, the mother, maiden, and crone, represented by the waxing and waning of the moon. It's an ancient symbol. It predates Christianity. Some people say that it dates back to Paleolithic times. And is that relevant to the course? Well, no. I mean, it's a symbol we dabbled with, but it's not particularly relevant. We don't use it on the course, no. Tell me about this.
It's the first one we ever had made. We had it designed by an agency after we'd spent weeks trying to find a name for this place. It took you weeks? Don't like that, Inspector. I thought it was a rather grand name. Actually, if I'm being honest, I plucked it out of thin air one night at the George when I was having a few gin and tonics. Well, actually, somebody left a book and I stole it. Nghe thì là được chọn ngẫu nhiên. The fuck? Have you seen one of these before? I believe that looks like a scrying mirror to me. You have seen one before? Well, I used to have one myself, actually, along with lots of other bits and pieces of that nature. Silly things, you know. Really? Yes, when I was in my teenage years, I had quite an obsession with that kind of thing. I was a very somber child, and well, not that you could tell, always playing fantasy games, reading books about that kind of malarkey, you know. What sort of books did you read? Well, books on black magic, not the chocolates. Witchcraft, satanic rituals, that kind of thing. I grew out of it, of course. But you're not into that sort of thing now. Of course I'm not. I mean, I don't need to believe in the supernatural, Inspector. The natural world is far more interesting. Don't you think so? Giờ đấy. Hết rồi. Không khỏi được vụ ngoại tình. Be back later on if that's okay. Chỗ này đều biết. Thằng Ryan ngoại tình. Ryan ngoại tình với Emma. Ảo thật. Mẹ chữa gì đã plot twist rồi. Nhưng mà chắc là nó không liên quan đến vụ kết chết đâu, mà nên là chắc cũng không liên quan đến vụ án. Không, nó tống tiền Ryan giết. Gặp lại Simon á, tại sao? 19%, 1% game cũng nhanh phết. Quá rồi thôi. There you go. Come on. Cute. Smells nice. What is that? Chili pork. I have no idea you're a cook. No, I used to be more into it. No, I don't do it so much. Used to grow my own herbs and everything. Oh, here? No. At the farmhouse where I used to live. Oh, where was that? That's where James lives. Yeah, we used to share a house together. The farmer used to let us use a corner of his greenhouse to grow stuff. I didn't know you knew James that well. Well, didn't really get on. Where are the greenhouses? Well, it's just through the farmyard at the back. Interesting. Thì ra bây giờ mày mới gặp thằng James. Mới cần gặp thằng James. Gặp Simon để làm gì? Có cái mẹ gì để hỏi đâu. Đấy, tìm được chỗ của thằng James. Bây giờ lại đi gặp thằng James. Nhận lời khuyên này.
đã thử bán nó nhưng chỉ bán cho James, không gặp James thường xuyên, cụ thể là 1 tháng rồi. Thì sao? Thì sao? Là sao? Bây giờ mình có thể làm gì ở Simon bây giờ? Nên gặp lại Simon. Có cái mẹ gì mới để hỏi đâu ta? Nói cho Simon biết là con vợ nó ngoại tình à, chán thế, đéo hiểu. Ơi chủ nghĩa thần bí thời đại mới, nghĩ rằng chính phủ đang theo dõi anh ta. Mặt nạ được sử dụng trong hội thảo Atlas. Gì? Nói chung mấy cái gương chắc không đủ về chủ nghĩa thần bí thời đại mới thì có cái chó gì. Không gặp James. Xe đạp thuộc về anh họ Simon, xe đạp cách duy nhất Simon có thể đi làm. Hẳn là duy nhất. Bây giờ mâu thuẫn nằm ở đâu? Mâu thuẫn nằm ở đâu? Nó bảo tao gặp Simon thì tao cứ gặp Simon thôi. Thank you. Probably be back later. Ồ, ai đấy? What are you? Private eye? No, I'm a police inspector. Who are you looking for? I'm investigating a death in the village. That student then. They did one last year too. Same place. Did what? Drowned a student. Ask that psycho about it. He runs that business cult thing up at the big house. Bunch of nut jobs. Atlas đấy à? Nó nói về Atlas. Hey, what was the student's name? Liam something. Tức là theo như thằng này nói là 1 năm trước cũng đã có một vụ sinh viên bị chết đuối. Cái đứa làm mặt nạ. Atlas's reputation precedes them. I think I might call the station, find out a bit more about this Liam. Nó gọi điện luôn này. Thật là mặt nạ cũng chết 1 năm trước. Mike, it's Jenks. Nhưng mà thằng làm mặt nạ. Yeah, the chief's put me on a case tonight, the Edenton girl. Friday night, you poor sod. I thought that was sorted out anyway. I wish it was. Listen, are you near a computer? I can't be. Yeah, go on. Do you know anything about a death last year? Someone called Liam in Edenton Village? Don't remember it. Hang on, let's have a look. Edenton Village. Yeah, Liam Rogers. It's a suicide last year. Suicide? Hang on, 2 suicides in 2 years, both on Edenton. Blimey, you've got your work cut out, Jenksy. Yeah, don't tell 2 vụ tự tử trong 2 năm. Đấy, năm ngoái cũng có một thanh niên tên Liam cũng đã tự tử. Hay lại chết đuối, lại dàn dựng như một vụ chết đuối.
Lại hỏi đấy, bây giờ lại hỏi từng đứa một hết cái thông tin mới. Thôi Hỏi 7 cứu đứa. quá nhiều người rồi. Này nó vẫn phải quay đi quay lại một cảnh nhưng mà nhiều thời gian khác nhau. Đúng rồi đấy, chính xác là như vậy đấy. Ta đang đi lại chỗ này và bây giờ với 7 giờ đúng không? Tức là hội trường vẫn chưa mở. Hội trường mở vào 8 giờ. Do you mind not defacing public property, please? What's it to you? Well, I'm a policeman. And that's supposed to make what difference exactly? It means you do exactly what I tell you to do. Or what? Or you arrest me? No, I'll give you a fine this time. So, if I do something that you don't like, I have to give you some money. What happens if you do something that I don't like? You're going to give me some money? Look, I do not have time to discuss it at the moment. Can you just go? Ai à, cưng. Pathetic. Ai à, ỉa lên đầu. What a prize brat. But why would he carve that into a tree? Either he's a die-hard rock fan, or there's more to that symbol than meets the eye. What? Lại thêm thông tin mới kìa. Xem đi xem nó là cái gì. Thứ nhất là về cái chết của Liam. Chết y hệt như kết. Tao nghĩ là có một bí mật gì với Atlas này rồi, nó sẽ bịt miệng những sinh viên nào đấy bằng cách dàn dựng một vụ tự sát. Thứ hai là biểu tượng 3 ngón tay. Ui dồi ôi, Simon có nói rằng là có một nhà kính khác ở trang trại Abby không? Có. Nhà kính khác. Sẽ có 2 nhà kính đúng không? Ý nó muốn nói thế đúng không? Thứ hai nữa là có những điều bạn chưa hỏi Simon, Emma, James, Rebecca và Ryan. Bây giờ đang ở trong rừng vậy ta sẽ hỏi Ryan trước. Hỏi về cái chết của Liam năm ngoái luôn, nhưng chắc là nó cũng sẽ gọi là chối thôi chứ mẹ. Nó mà thừa nhận là cút. Nhanh lên, tao còn đi ngủ nào. 12:30 rồi, không sáng mai không dậy được mất. Thôi mai nghỉ tao này. Nghỉ một hôm chết được. Few more questions, please. Ôi nhưng thật là cứ khoảng 2-3 tuần tao lại tìm rồi. Chịu tao này. What can you tell me about Liam? Oh, Liam. You mean the boy who committed very unfortunate sin? Did you know him? Oh, yes. Well, I say know him. I met him in the pub. Seemed very happy sort of person. Well, I say he seemed happy. You can't admit, can he? Emma Bowman. Liam có vẻ hạnh phúc. Sẽ là nó nói về Emma Bowman đã nói gì á? Liên quan đến Emma kia. À, đã nghe vụ từ từ đã gặp Liam trong quán rượu. Liam có vẻ hạnh phúc. If I did this, would that mean anything to you? It's a devil's sign, isn't it? Is that what you're getting at, Inspector? This is not something you use on the course. Of course it's not something we use on the course, Inspector. I don't even know what that could possibly mean exactly. Thank you. Probably be back later. Khiếp, cứ đi lại này mỏi chân quá anh thanh tra ơi. Anh thanh tra cứ đi lại thế này. Anh thanh tra.
Còn một điều mà mình chưa hỏi Simon. I'll ask you a couple more things, please. Cái chết của Liam. What do you know about a student called Liam? Committed suicide last year. Only that I didn't know him really well. If I did this, would it mean anything to you? No. Why? It's okay. Thanks. Hỏi chấm. That's all for the moment. Thank you. What do you know about Liam? Liam? Local lad. Took his wife. Oh, that Liam! Yeah, I heard about him. Liam? No, I know he went to college, but didn't really know him. Một sinh viên tên Liam. It's sad though. Không biết Liam nhưng mà đã nghe về anh ta rồi. If I did this, would that mean anything to you? Who did you see doing that? Someone in the woods, carving it into a tree. That was Kyle. It's a guy from the course, he's an idiot. And where does he? I can't remember, somewhere outside the village? The three fingers thing is something the students started doing. It's something from the course. The three freedoms. The what? The three freedoms? It's from the course. It's a phrase. Free to be free. Free yourself from the things that are holding you back, right? Things that stop you being successful. What are they? There's fear of failure, guilt, and doubting, self-doubt. You believe that? Yeah. Guilt ruins lives. It stops you looking forward. It serves no practical purpose. It's basically destructive. Cái cơ bản là phá hoại. Phải. Free to be free. Not the most original slogan. But I wonder how far this freedom goes. Ngón tay biểu tượng đề cập đến 3 tự do, nghĩ rằng sinh viên trong rừng là cai, sinh viên Atlas tin rằng tội lỗi không phục vụ bất cứ mục đích hữu ích. Và đây là phát biểu cụm từ Atlas. Lại có một thứ mới. Be back later on if that's okay. Do you know the phrase free to be free? Free to be free. Yeah. It's an Atlas thing. Free I to first be heard free. it when I went with Simon. What did they say about it? They said that you shouldn't feel guilty if you do something wrong. I don't agree with that. Mình không nên cảm thấy tội lỗi nếu mình làm gì sai. No, I think you should feel guilty if you do something wrong. Mình làm gì sai mà lại không cảm thấy có lỗi á? The fuck, tư tưởng sai lệch I ấy. don't know, but I don't think you agree with that either. Tư tưởng hơi sai lệch ấy nhá. Thank you. Probably be back later. That's it for the time being. Thank you. A few more questions, if you don't mind. What do you know about Liam? You mean Liam who took his life? He used to play in a band, Black Rock or something? Ban No, nhạc Black à? Stone. Very gothic. I used to let them play in here sometimes at the weekends. They were quite good. Did you know there was anything wrong? I mean, why he might have... No, I didn't know him very well. Đã chơi trong ban nhạc này, cho phép để ban nhạc này chơi trong quán rượu nhưng mà không biết Liam cho lắm. If I did this, would that mean anything to you? Why, is it meant to mean something? No, it's okay.
ever heard the phrase free to be free? Do you mean the Atlas thing? Yes, I have. Know what it means? It means being free of guilt. What do you think about that? You mean, do I think it's a bad thing? Do you? I mean, surely if you have done something wrong. Oh, but that's the point, Inspector. Most people spend their time feeling guilty over nothing, and that's not a good thing. Thank you. Probably be back later. Ryan có nói rằng là có một cái nhà kính khác không? Có nhà kính đây. À, Simon chứ. Simon mentioned another greenhouse on the farm. Must be up the hill over there. Đi xa hơn. Phải có một cái nhà kính nữa. Đây rồi. Chúng ta mở được một chỗ mới này. Kính lúp. Đây là cái loại thảo dược đấy đây à? I wonder if James knows this is here. Don't know what it is. It'd be interesting to see what he says about it. Bỏ mẹ móc pin à? Móc pin rồi. Cút đấy, tao cảm giác là có gì đó không ổn. Chắc chắn ngôi làng này lại có cái đầu quầy gì rồi. A few more questions if you don't mind. Mà như tao sang mẹ phần mới rồi hay sao ấy? Tại vì tao nhớ là lúc nãy đang 6 giờ tự nhiên nhảy thành 7 giờ, đáng lẽ lúc đấy tao nên nghỉ rồi mới đúng. Đáng lẽ phải nghỉ từ 1 tiếng chứ. Did you know Liam? Qua nốt chỗ này rồi. Liam who? Liam who died. You mean Liam who killed himself? Yeah. He was in my year, on a different course. What course was Liam on? Can't remember, not mine. What was yours? Plant science. First time I knew about Liam was when he killed himself. Right, so you didn't meet him? No. Tức là học cùng năm với Liam nhưng mà ở một khóa học khác. Bằng cấp của James là về khoa học thực vật, nói về Liam sau khi anh ta tự sát và chương trình tập Liam. If I did that, would it mean anything to you? Yeah, it's a Satanism symbol. Satanists use it. Have you ever seen anyone using it? Bỏ mẹ ma thuật đen rồi. Politicians, presidents, CEOs. Have you ever seen anyone local using it? Not that I remember. Bỏ mẹ rồi, ma thuật đen đấy. Ever hear the phrase free to be free? Heard anyone use that? Nah. What is it, a song? No, I don't think so. Doesn't matter. Could you tell me what these are, please? I found them in the greenhouse. Been snooping around on the farm, have we? It's called investigating, James. Yeah. Just mint. Mint leaves. For cooking. Yeah, I heard you were a bit of a budding chef. Dabble a bit. Won a few competitions. Very impressive. So you normally just leave packets of mint lying around? Must have dropped it. Lá bạc hà á? Lá cần rồi, lá cần. Lá cần đấy. That's all for the moment. Thank you.
Lá cần sa. Couple more questions, if that's okay. Know what these are? No. Look a bit like sage leaves. Haven't Lá seen them xô before thơm. though. Not at all, no. Lá xô thơm. Từ từ. Nghe giống cái la bạc hà với la xô thơm không? trong cái tinh dầu ấy mà lần đầu tiên tặng Phượng. Trời ơi. Sao tại Be nhớ back cái đéo later này? on, if that's okay. Chiết xuất từ cây la bạc hà. Và la You xô know what thơm. these are by any chance? No. Sorry. I don't know anything about plants or things like that, but you should ask Rebecca. She used to live on a farm. She'd know. Rebecca biết. Yeah. Okay, that's it for now. Thank you. Diệp. Lại quay lại hỏi con mẹ này. Lê. A few more questions, please. Thank you. Do you know what these are? Magic mint. Where did you find this? Magic mint. Salvia divinorum. I used to grow it years ago. It makes you trip. Why? It's hallucinogenic and legal. Quite a dangerous combination, really. Do you use it? Me? No. No, I don't even take Magic medicines. mint. Đồ đấy, nó là đồ gây ảo giác kìa, đồ đấy. I didn't expect Rebecca to know about growing drugs. I know she claims not to use them herself, but I'm not so sure. Một chất gây ảo giác hợp pháp. Nó là đồ rồi. Xà cân. Hỏi James về hỏi James. Thank you. Probably be back later. Xà cân. Là xà cân. Ask you a couple more things, please. Ever heard of Salvia divinorum, James? Was that skin cream? It's not a skin cream, no. It's a plant. Really? Don't know much about plants. So you've never heard of salvia? No. Vì không biết nhiều về thực vật. Đấm vào mồm mày luôn. Đâu ấy nhỉ? Aha. Lừa thằng bố mày à? So, your degree is in plant science, but you don't seem to know anything about plants. Well, still got a lot to learn. So you're still saying you've never heard of salvia? Didn't say that. So you have? Maybe. And you do grow it? Yeah, it's legal, why not? What do you do with it? I use it for explorative purposes, meditation. And does this involve anybody else? Why? Do you sell it or give it to anybody else? Đưa cho Simon. Sure. Đưa cho Simon chắc luôn. It's just for me, nobody else. And that's the only drug you grow, is it? Tại Feel Simon free to go and look if you đưa want. thuốc này cho Simon It's xong rồi okay, lấy bia I'll ấy, look later. đổi lấy bia. Yes. The only drug he grows. I'm not sure I believe that, James. Then again, would someone growing illegal drugs bother growing a legal one? Xem, lại đi xem tiếp. Chỉ sử dụng riêng. Đấy. Thank you. Probably be back later. Ông cũng hỏi luôn cái đoạn nó trao đổi bên kia đi. Trao đổi gì? Đổi lá gì đấy, lá trà với cả bia. Thì phải quay trở lại Simon mới hỏi được. Thằng này cũng nói là không, nó không nói là gặp Simon. Có
Nó nói nó trao đổi đi với thằng kia làm gì? Just a few more questions, if you don't mind. Đây à? Aha. When you say herbal tea, do you mean salvia? Probably. So you traded salvia tea with Simon for his homebrew. So why did you say you didn't give salvia to anybody else? Did you give it to anybody else? How many people did you give it to? Did you give it to Kate? No. How about Liam? I didn't have anything to do with him dying, if that's what you mean. So you did give him salvia? Yes, I gave him salvia because he asked for it, but that's not what killed him. Well, he committed suicide, James, because of psychological issues that probably weren't helped by him trying hallucinogenic drugs. He didn't commit suicide. You don't know anything about him. You don't know what happened. Okay, so what happened then? Do you even know about Third Eye? Go on. You don't know about Third Eye. You don't know about Third Eye. You know nothing about Liam's death. I mean, forget salvia. Fine, tell me then. Third Eye was a cult. We had our very own psycho cult operating right here from our village hall. And I got rid of them single-handed. I'm the one who got rid of Third Eye. Did they tell you that at the station? Okay, start again. They were what? You don't know anything, do you? Look. Ôi, ma thuật đen rồi. They were reeling in students, pretending to be some sort of happy life course, you know. We can make your life better sort of crap. Then they were putting everyone through this brainwashing program to make them compliant, and selling them on. All there. What do you mean, selling them on? Selling them. Objects, commodities. To who? To anyone who could afford them. Top politicians, famous celebrities, wealthy businessmen, you name it. What for? You don't get it, do you? Third Eye were making and selling slaves. They were black market slave traders. They were wiping people's personalities using ECT, brainwashing, cocktails of hard drugs, deliberately turning them into perfect slaves. You know how much slaves are worth on the black market these days? No. Millions. And I'm talking per slave. That's why anyone who stood up to them and threatened to go public like Liam was just killed off. They didn't give a damn. So you're saying Liam was murdered by Third Eye? Exactly what I'm saying. No. So I started looking into it. They were all saying it was suicide, but there's no way. So, did you ever actually meet Liam? I found out about him. And how did you find out about all this other stuff? It's obvious, you can tell. I met some of the students. You could see straight away there was something wrong. They were like zombies. And I can tell when someone's got ECT damage or when they've been through mind conditioning. It's just cũng có khả năng là biết về cái này và đã US military used all these techniques back in the 50s. It's all documented, you can read about it. They showed all the same signs. So, did you ever actually go to a meeting? No, but I knew what went on. How? From what people said who'd been through it. Okay, so do you know anyone I could speak to who did go through it? Well, no. Look, it doesn't matter. Why did they close down if it wasn't true? They just closed down and disappeared overnight after I put all the flyers up. Bit of a coincidence. But that was just after Liam died. Yeah. And do you think that had anything to do with it? Maybe, but it was the flyers that forced them to close. Okay. Do you mind if I keep this? Yeah, you investigate it. It'll all come out. Third Eye definitely killed Liam. Well, that was a lot to take in. Does James really believe all this stuff? This is the first I've heard about Third Eye. Question is, what's their connection with Atlas, if there is one? Vậy bây giờ hỏi xem Third Eye này có liên quan đến Atlas hay không? That's all for the moment, thank you. Thằng kia tự tưởng tượng rồi. Kìa, chắc chắn có bí mật nào đó ở trong cái ngôi làng này. Ok, thằng kia bị ngáo. Ôi. Ask about a few more things, please. Have you seen this before? Oh,
Is this the thing that James did? Yeah, I've heard of it. What do you know about all this? Third eye, I think they were called? I don't really know anything about it. I mean, I've heard about Liam's death, but all I know about Three Eyes or whatever is on this flyer. So you hadn't heard about Third Eye? No, sorry. Nhỉ. Rồi kia hỏi sau VR kìa. Vãi cả lìn, James làm tờ rơi à? Nếu thế thì cũng Ever đúng nhỉ. heard of Salvia Divinorum? James có thể... Salvia Divinorum? Magic mint, same thing. Oh yeah, you mean the drug? Yeah, I've heard of that. Yeah, ever tried it? Once or twice, yeah. But it's not really my sort of thing. It messes with your brain. I've never tried any other drugs either. Nothing like that. Nothing hallucinogenic. Be back later on, if that's okay. Cứ hỏi em mãi đi. What the fuck? Tí nữa, tao nghĩ em mà đều biết đâu. Couple more questions, if that's okay. What do you know about this? Not much. So you've never seen this before? You don't know anything about Third Eye? Well, I don't remember seeing it now. You don't recognize any of the symbols on it? No, sorry. Có cái biểu tượng kia này. Đúng rồi, có cái biểu tượng mặt trăng đấy. Sàm bùi. Cứ hỏi hết một Have you ever heard of Salvia Divinorum? No. What is it? It's a hallucinogenic plant, a legal one, at least for the moment. I've no interest in drugs, Inspector. My job. That's the only drug I need. As trite as that may sound. Do you know any students who may have used hallucinogens? No. My students aren't interested in that kind of thing. Besides, no one is allowed drugs or alcohol onto the site. I don't think anyone has ever brought drugs to Atlas. Do you have any medicines on site at all? No, we're not allowed. Insurance purposes. Do you know what this is? Looks like chopped tea bags to me. What is it? I just thought you might know. I don't know anything about plants, Inspector. What you should do is ask Rebecca. She knows far more about these things than I do. Messy things, growing things. Aha. Ryan, you've just told me all about the moon symbols on the mask. Then you're claiming you don't know anything about the symbols on the flyer. It's all the same thing. Oh, actually, yes. Sorry, yes, I do remember that. So what did you know about Third Eye? Oh, not much, really. Never came into contact with them. That explanation was way too short. Ryan's definitely hiding something. Đấy, đúng rồi, nó chắc chắn giấu giếm. Can you tell me a bit about the phrase free to be free? Free to be free, my favourite motto. Well, we teach our students that people, they suffer from excessive guilt, don't they? Excessive self-criticism, excessive doubt. Evils of excess, we call them. And we tell our students that if they rid themselves of these evils, then they're free to realise their full potential. Who came up with all this? I have a background in psychology. Honestly? Yeah, don't look so surprised, Inspector. There's an intellect lurking in here. When did you come up with the phrase? When we were based at the village hall. When I say we, I came up with the phrase. Dad's more the money man.
And very successful at it too, I hear. Oh, he's successful, but he's not a creative man. Dad suffers from a lack of imagination. Bố á? Không lẽ bố thằng này là trưởng làng à? Cụm từ phát minh trong khi Atlas có trụ sở tại hội trường làng. Câu gì ấy, nó chưa bao giờ cái bọn third eye nó chưa tiếp xúc nhiều. Hội trường làng liên quan đến third eye đâu? Third eye ở đấy cần gì nữa? Aha. Mày đùa tao đấy à sếp? According to the flyer, this third eye group was based at the village hall, is that right? Was it? That's where you were based, wasn't it? Yeah, you said you invented the Atlas phrase free to be free while you were based at the village hall. So I did. So you must have come into contact with Third Eye at some point. You were using the same hall. Well, I'm afraid I haven't been entirely honest with you, Inspector. Go on. You see, Third Eye is, or was, Atlas under a different name. Sorry. James nó nói đúng đấy. Nó không ảo tưởng đâu. In a new improved form, yes. And you ran Third Eye? With Dad, yes. So you must have known Liam. You didn't just meet him, did you? Yes, I knew him, Inspector, but don't get your hopes up. All of this has been thoroughly investigated and cleared up. You've been investigated about his death? They dropped the case. We didn't have anything to do with it. Well, when I say drop the case, I mean a police investigation is one thing, but what the public thinks is another. They threatened to go public, and then James bloody Wilson started distributing his flyers, and that was it. No choice. It's an end to it. You had to change the name. We'd already paid the family an out-of-court settlement. Thought that was an end to it. But then James, his cronies, they wouldn't leave it alone. So we had to close down, buy a new place, rebrand. So eventually, we reopened here. As Atlas? As Atlas. And it worked? Up till now, yes. So you knew James Wilson too? We knew James, but he didn't know us as such. Oh, he was very quick to shoot us down, but he didn't do anything like actually coming to the course to see what he was about. So James wouldn't know that you were now running Atlas? Not unless he came to one of our courses. And how much of all that stuff was true? ECT machines, brainwashing? I'm afraid that exists only exclusively in the mind of Mr. Wilson. All we do is make better business people. We challenge their prejudices and presumptions. Why don't you come along and see for yourself? The course starts in 15 minutes. Excuse me, Inspector. Hello. I can't come back now. Well, you have my car at the moment. All right. All right. See you later. That was Dad. I have to go back. You can come and meet him if you like. Well, I might come and have a chat. Come with me. Mời thằng ấy đi. Tân sách chưa mời. To be perfectly honest, Dad's a great businessman, but he lacks imagination. He does, however, believe in the power of the individual, when taught by the right teacher, of course. Ryan! In here. Just coming. He's through here. Gặp bố luôn. Con gặp bố. To whom do I owe the pleasure? Mẹ chủ tịch Detective Inspector Jenks. I am investigating a death in the village. Ma thuật đen rồi hội kỳ cứ động vào. Oh, I thought all this was dealt with, Inspector. You do know that Kate Vine was a gurgling short of a big mad. You do now. Father. You must forgive my son, Inspector. He still can't summon up the courage to come straight to the point
Cái đâm đầu của mấy So what do you want to know? khử ra. Well, a few more Cứ đâm questions đầu if vào you mấy don't cái bọn mind. này I cái. do mind. I'm a very busy man. Try asking an intelligent question, like, do I mind being quizzed about a once promising student who turned into a useless drunk? Ryan, would you mind leaving us for a while? I'll go back to the centre. I have one or two things to prepare. Call me if you need me, Dad. You may begin, Mr. Holmes, although I'm not going to be able to help you. I don't have much to do with the course nowadays, so I can't give you any hard information. That's as maybe, but we No, need... that's as is. But if you want my opinion, I'd be quite happy to give it to you. So, far away. Okay, thank you. Well, Paul certainly doesn't take any prisoners. It's obvious who's pulling the strings in this family, and I wonder what they got up to in their previous guise as Third Eye. 8 o'clock already. Third Eye, cảm giác là cái bọn dịch nó chưa sắp mấy những cái lời này nhỉ. Ta chỉ nghe được mỗi từ Third Eye thôi. Kiểu hình như ông này là người có liên quan đến Third Eye, ta phải tìm ra. Thôi, để lần sau nhá. Thank you. Probably be back later. Để ta xem. I get the chắc cũng feeling được khá I khá. might be seeing a lot Ở of đây nhà brand tên này này. Đi xuống phía sau nhà. Làm sao để vào nhà? Một phần ba game đấy. Điêu đi, điêu một này. Điêu đi đã.